Um, so in the last class, we already finished the 1.5, right? 1.5 section is the relate to construction stakeholder, isn't it? Have you finished this one? So I remember we finished at this slide, isn't it? Have you finished this one? Yes. Okay, so we already mentioned this one. I remember that. Okay, now let's back to work in this the last part of the chapter. Okay, this one is just some note for the construction stakeholder. We can see that the construction process includes a wide range of stages, works and stakeholders. We can see very easily this point. And then construction project is complicated. Of course, it's complicated because we see in the project we have so many stakeholders. It comes from government, it comes from the resident, local resident, it comes from main contractor, subcontractor, and consultant. So every organization in the project work together and to keep the project run on track. So it's complicated. And then it's uncertain. Uncertain, this means it's not certain. You know, it's not fixed and it changes in every situation. So we call uncertain. Cái từ uncertain ở đây thì các bạn hiểu đó là sự bất định nhé. Chúng ta đang nói về là quá trình xây dựng là mang tính bất định ấy. Cái uncertain ở đây chính là bất định, tức là nó không cố định ở một cái tình huống cụ thể nào cả, vì nó có thể xảy ra những tình huống nó không như dự tính, không như chúng ta kế hoạch, chúng ta kỳ vọng. Đó, ví dụ như đang trong quá trình xây dựng chúng ta có những cái biến đổi về giá cả thị trường này, hay là những cái biến đổi về nhân sự, hay là những cái biến đổi khác về thiên tai, rồi là những cái vấn đề liên quan đến môi trường vân vân, thì nó ảnh hưởng lớn đến dự án. Thế thì đây là yếu tố gọi là bất định. Chúng ta còn một cái từ nữa là risk, thì đó là nói về rủi ro, đúng không? Thì các bạn thấy cái từ risk, cái từ rủi ro, tức là risky là cái món liên quan đến tính từ của rủi ro đấy. Đấy, thì cái uncertain và risky là hai cái từ mà nó thường đi cùng với nhau, tức là nói về độ bất định và rủi ro. Thế thì đấy là ý thứ hai, chúng ta nhận xét. Còn cái strongly influenced tức là nó bị ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố đấy. Còn cái cuối cùng tức là decrease of direct participation of stakeholders it vary. Ở đây thì chúng ta hiểu là cái sự tham gia của các bên ấy vào cái quá trình vận hành dự án, xây dựng dự án ấy, thì nó rất là đa dạng nhé. Cái từ chúng ta hiểu vary ở đây là nó sẽ thay đổi đa dạng. Chúng ta có thể thấy là các bên có thể tham gia trực tiếp. Ví dụ chúng ta nhìn cái vòng tròn internal stakeholder chúng ta đã xét ở phần trước ấy, thì đấy là các bên trực tiếp. Thế còn cái bên external là cái bên ngoài, tức là tham gia một cách gián tiếp nhé. Như vậy là mối quan hệ của các bên ở đây là nó tham gia dưới khía cạnh rất khác nhau tùy từng dự án, và có thể thì tùy từng loại hình thực hiện dự án nữa. Chúng ta biết là chủ đầu tư tự thực hiện thì vai trò của tư vấn nó sẽ có thể ít hơn, hoặc nhà thầu nó sẽ ít hơn. Còn trong trường hợp mà thuê tư vấn hoặc là thuê nhà thầu thì vai trò của nhà thầu sẽ rất là nhiều, thậm chí là bao trọn toàn bộ các cái hoạt động của dự án. Vì như vậy là ở đây chúng ta hiểu cái từ decrease of direct participation, đó là cái sự tham gia trực tiếp, cái mức độ tham gia trực tiếp của các bên liên quan là khác nhau. Thế đây thì chúng ta có một cái mô hình này, compare. We just compare the construction process in 3 countries, in Japan, Germany and the US. So we can see that the level of participation between project owner, consultant and contractor is different in 3 countries. You can see that in the first one, in the last step, in the construction stage, we don't see any role of consultant. Okay, it's the same as Germany and the US. You didn't see any role of consultant in the last step, I mean construction stage. But for the 2 stage, project preparation and design stage, we can see that the participation role
of consultant is pretty much, especially in Germany and the US. Okay, we can see that the different. But the question here is, what about Vietnam? What do you think Vietnam is the same as Japan, Germany, or US? How about your point? I think the construction in Vietnamese will allow project owners to participate in project preparation stage and design stage. But differently from Japan, US, and Germany, all Vietnamese construction allows the project owners to participate in construction stage also. Why the other countries doesn't have any project owner doing anything in construction state? Okay, thank you, Lâm. You already point out this difference here. You can see that Vietnamese construction industry is almost like a Germany case, because in the construction stage, as Lâm already said, you can see that in the construction stage we have the participation of construction owner, I mean the project owner. But in Japan and USA, you didn't see any roles of project owner in this last stage. In Vietnamese law, I mean the construction of law, you can see that the project owner have the right to do anything, to do any stage in the construction, because if they have the capacity to do the job here. Okay. But in Japan and USA, you didn't see, I mean, the construction project owner do not allow to do any job in the construction stage. These jobs belong to the construction contractor only. Yeah, as Lâm pointed out. Cái chỗ này thì mình vừa nói đến việc là Việt Nam thì sẽ giống với cái mô hình nào, thì các bạn nhìn thấy là khả năng nó sẽ giống với Đức nhiều hơn. Bởi vì là luật pháp cho phép ấy, chúng ta đã phân tích ở bữa trước là cái vai trò của chủ đầu tư là có thể làm tất cả các công việc nếu mà họ có đủ cái năng lực. Thế thì ở đây chỉ có mô hình của Đức là nó sẽ phù hợp với cái mô hình này nhé. Tức là chủ đầu tư có thể làm được giai đoạn xây dựng nếu mà họ có đủ điều kiện năng lực. Thì đây là cái mô hình mang tính chất tương đối thôi, nó có thể thay đổi tùy từng thời điểm. Tại vì bây giờ thì tại Mỹ thì họ đã sử dụng rất nhiều các mô hình tham gia ở các bên rồi. Thế đây là mang tính chất là mô hình truyền thống thôi. Còn tại Mỹ thì những mô hình mà nó mang tính chất là đột phá thì nó có rất nhiều. Tức là thông thường là ở đây thì chúng ta thấy là cái vai trò của tư vấn là nó ở Mỹ là rất là nhiều, đúng không? Nhưng thực tế bây giờ để triển khai các dự án tại Mỹ ấy, thì họ cho phép, tức là cái thị trường xây dựng cho phép là cái vai trò của tư vấn nó xuất hiện tất cả các giai đoạn, chứ không phải chỉ có 2 giai đoạn đầu tiên đâu. Thế là đây là mang tính chất là mô hình truyền thống thôi, chứ còn không nói là tất cả các mô hình về quản lý dự án. Nhưng đây là mô hình truyền thống nên chúng ta thấy là Việt Nam cho phép cái việc vai trò của chủ đầu tư tại giai đoạn thực hiện dự án, tức là giai đoạn xây dựng. Thì đây là cái ý nghĩa của cái phần này. Thì các bạn thấy là Vietnamese construction law allow project owner be able to involve in all stages of construction process. Đó, tức là có thể tham gia tất cả giai đoạn, nhưng mà với một điều kiện, đúng không? In the condition supply here is the project owner have sufficient professional function and roles within the law. Tức là họ phải đủ năng lực hoạt động và năng lực hành nghề thì họ mới có thể làm được các cái công việc này. Đó. Còn thêm nữa là chúng ta thấy là nó có sự khác biệt nữa đối với mô hình của Đức và Nhật cũng như là Mỹ đấy. Thì cái vai trò đối với Mỹ nhé, thì vai trò của nhà thầu thì họ sẽ không xuất hiện từ giai đoạn dự án. Nhưng mà Đức và Nhật thì cái vai trò của nhà thầu xuất hiện ngay từ giai đoạn dự án. Đó. Thì Việt Nam cũng cho phép cái điều này. Tức là trong tình huống trường hợp mà gọi là general contractor, tức là gọi là tổng thầu, thì họ có thể làm từ ngay từ giai đoạn dự án để thực hiện cái hình thức gọi là chìa khóa trao tay. Nó có một cái cụm từ là turnkey đấy, thì các bạn biết là đây là hình thức chìa khóa trao tay, tức là chủ đầu tư yêu cầu và sẽ có một đơn vị tổng thầu đứng ra làm từ giai đoạn dự án cho đến giai đoạn kết thúc xây dựng.
Và cái turnkey ở đây là chỉ đưa chìa khóa cho chủ đầu tư có thể sử dụng công trình thôi. Còn chủ đầu tư cũng như là cái đơn vị tư vấn thì đều là do nhà thầu sắp xếp nhé, sắp xếp và để có thực hiện dự án đó. Thì đây là một số cái phân tích để chúng ta thấy được các mô hình khác nhau. Rồi chúng ta vào một cái phần 6. Phần này là phần quan trọng cho thi đây. 1.6 ở đây là characteristic, tức là cái tính chất hay là cái đặc điểm của sản phẩm xây dựng. Tính chất và đặc điểm của sản phẩm xây dựng. Thì bây giờ mình đưa một cái mô hình như này, tức là we need comparison. We need compare the construction product to the technology products like smartphone, laptop, or any electronic device. Okay, we just compare what are the differences between those construction product and electronics devices. Mình muốn các bạn tạo ra sự so sánh, cái sự khác biệt giữa công trình xây dựng và sản phẩm mang tính công nghệ. Thì cái sự khác biệt ở đây là cái gì? Thì đấy chính là đặc điểm của sản phẩm xây dựng đấy. Nhá. Một bạn phân tích cái ý này xem nào. Công trình xây dựng thì nó có gì khác biệt so với các sản phẩm công nghiệp khác? Khác biệt ở đây là gì? Dễ thôi đúng không? Rất là dễ nhìn thấy cái việc khác biệt này. Xem nào. Chắc là mình gọi một vài bạn nhé để sao chúng ta trao đổi. Các bạn bật các camera lên. Chúng ta trao đổi phần này. Vẫn như các buổi trước thôi, chúng ta cố gắng tập luyện nhiều trong thời gian học nhé. Các bạn nói ở trên lớp ấy, thì tức là các bạn não bộ các bạn đã phải tập luyện đúng không, và phải xử lý thông tin trước đó rồi. Thì khi mà mình tập luyện như vậy thì chắc chắn mình sẽ nhớ cái nội dung mà mình trình bày. Đấy, do đó là sau này các bạn thi các bạn sẽ dễ nhớ cái nội dung này hơn là cái việc các bạn không luyện tập gì hết. Đấy thì đấy là cái điểm quan trọng ở đây nhé. Chúng ta cố gắng nói và giao tiếp nhiều hơn trong lớp đi. Đấy, we just try to compare between the construction products as a building to the electronics devices technology products. So what are the differences between those? I just tried to call Nhật Minh. Can you hear me? Can you say something about these differences? I think the difference between two products is the construction product immobile and I mean it just can be in a stability side. Okay. And, yep. Anything it else? Can be, so it's immobile. That means it's fixed in the construction site. It can't move, right? It can be unmovable. We can say that unmovable. So it's just located in the location site, construction site only. But we see that the technology devices we can carry them whatever we want to go. So the difference here is the construction product is immobile. That means the construction have to be located in specific construction site. We can't move the building. Okay. Tức là cái ý ở đây là công trình xây dựng là mang tính cố định nhá. Nó không phải là di động. Nên chúng ta dùng cái từ là unmovable, tức là không thể di động được. Thế còn cái sản phẩm điện thoại hay là các cái thiết bị điện tử thì chúng ta có thể di động được, đúng không? Đây là cái sự khác biệt lớn nhất. Đó. Và ở đây chúng ta thấy là nó phải được tiến hành tại một địa điểm xây dựng cụ thể, đúng không? Tiến hành tại một địa điểm cụ thể. Nhưng mà thật ra cái này nó mang tính chất tương đối thôi, bởi vì chúng ta có thấy là những cái công trình là có thể di động được, hoàn toàn có, nhưng mà nó ở mức là nó không phải là đặc trưng, nó không phải là kiểu như là tổng quát của tất cả các công trình, mà nó chỉ là một vài cá thể có thể di động được thôi. Và chúng ta biết rồi, cái công trình mà tượng nữ thần tự do của Mỹ, đúng không, biểu tượng của New York ấy,
và thực tế là Pháp nó tặng nước Mỹ cái biểu tượng đó. Các bạn nếu mà đọc trong thông tin thì các bạn sẽ thấy là nước Pháp tặng cho nước Mỹ cái tượng nữ thần đó, tức là di chuyển từ nước Mỹ từ nước Pháp sang, đặt tại New York. Đó. Thế còn tại Paris thì nhiều người cũng biết đó là có một cái tượng nữ thần tự do giống hệt như là của Mỹ nhá, nhưng nó không nổi tiếng bằng, bé hơn một chút, nhưng mà nó nằm ngay tại Paris, nó có cái tượng nữ thần đó. Đấy là cái phiên bản gọi là phiên bản đầu tiên đấy, chúng ta coi đấy là phiên bản đầu tiên của tượng nữ thần tự do. Đấy thì đấy là cái công trình mà được gọi là nó không phải là cố định đâu, đúng không? Chúng ta sản xuất tại một nơi và chúng ta di động và lắp đặt tại một vị trí nào đó, tức là nó có tính cố định điển hình thôi, nhưng còn lại thì có một số cá thể vẫn có thể di động. Đó. Còn ví dụ như cái cầu Long Biên của mình ấy, thì cái thời gian mà thế kỷ 18 bắt đầu xây dựng cái công trình đấy thì chúng ta không hề có cái ngành luyện kim. Khai thác quặng sắt thì chỉ có phần khai thác quặng thôi, còn chưa có cái công nghệ luyện kim. Thế thì Pháp xây dựng công trình đó là hoàn toàn phải di chuyển tất tần tật những cái cấu kiện từ Pháp và các nước thuộc địa sang để lắp đặt để xây dựng cái công trình cầu Long Biên đấy. Và như bây giờ chúng ta thấy đó, thì đấy là cái tính chất nói là cố định, nhưng mà cố định ở cái khía cạnh tương đối thôi, đúng không? Nó có thể di động và mang từ một nơi khác đến để lắp đặt vào đó. Rồi, đây là ý đầu tiên mà bạn Minh đã trình bày. Ý tiếp theo đi, bạn nào chỉ ra được ý tiếp theo, cái sự khác biệt tiếp theo? About the next point, we can see that the construction product, we have something different from the technology products. I think the second one is the construction product is made from several different material, and it's when we build by by many equipment compared to the product is the technology, and I think it's just unique and complicated. Okay, thank you, Kit. Kit already said that the construction product has unique and complex. Unique is mean it's only exists in the world. It's only one is in the world. We can call it unique. Cái tính chất unique ở đây là nó là một tính chất đơn chiếc. Unique tức là nó là duy nhất. Tức là không thể có công trình nào nó giống exactly the same được. Bởi vì là các bạn biết là kể cả những công trình nó có giống nhau về mặt kết cấu phần trên, đúng không? Nhưng mà phần ngầm thì chắc chắn là nó sẽ có sự khác nhau do địa chất thủy văn tại địa điểm xây dựng đó nó khác nhau. Đấy nên là chúng ta luôn luôn hiểu là công trình xây dựng bao giờ cũng là duy nhất. Sẽ không có một công trình nào giống hoàn toàn công trình đó. Kể cả trong trường hợp mà chúng ta đã nói đến thiết kế điển hình đấy, chúng ta thi công giống hệt nhau, kiến trúc cũng như là kết cấu giống hệt nhau, nhưng mà phần ngầm bắt buộc phải thiết kế lại. Chỗ này thì phải cọc khoan nhồi, chỗ kia là phải cọc đóng, cọc ép, chỗ kia thì có thể dùng các cọc móng nông, ví dụ thế. Như vậy tính chất unique mà bạn Kiệt cũng đã nói đến ở đây. Còn bạn còn nói đến cái tính chất complex, tức là complicated, tức là cái sự gọi là phức tạp ấy. Thì cái sự phức tạp thì các bạn có thể kể đến rất nhiều, ví dụ như là tremendous variety of site condition. We can name that weather, geographical feature, individual taste of owners, designers, diverse kind and type of materials, equipment and labor specialization. Tức là đây là cái sự khác biệt và cái sự phức tạp do điều kiện thi công này. Chúng ta có thể chỉ đến điều kiện thi công tại công trường đấy, site conditions, weather này, hay điều kiện địa chất, geographical feature đấy. Tại sao lại có cái sự khác biệt này? Bởi vì là nếu mà địa chất thủy văn khác thì thiết kế cũng phải khác. Đó. Ngoài cái vấn đề nền móng nhé, ngoài vấn đề nền móng thì vấn đề kết cấu phần trên ấy thì cũng phải phù hợp với địa điểm nơi đặt công trình. Ví dụ kết cấu, các bạn thấy kết cấu và kiến trúc tại một cái vùng gọi là khí hậu ôn đới thì chắc chắn nó sẽ khác với khí hậu gọi là nhiệt đới. Và chính vì cái sự khác biệt đấy thì chúng ta đi du lịch chúng ta mới thấy là công trình mỗi nơi mỗi khác, đúng không? Ngoài cái vấn đề văn hóa ra thì nó ảnh hưởng với vấn đề là thời tiết nữa. Tức là tại sao mà khi sang những cái nước mà ôn đới có khí hậu mà có tuyết vào mùa đông ấy, thì các bạn thấy là cái nhà cổ ngày xưa của họ thì bao giờ mái rất là dốc, đúng không? Cái mái của nó rất là dốc. Đặc biệt là ví dụ Nhật hay là những cái nước mà Bắc Âu ấy, mái của nó rất là dốc.
chứ nó làm không kiểu mái thoải như là mái ngói của Việt Nam truyền thống, xây dựng truyền thống. Vì đơn giản là các bạn biết là khi mà tuyết nó rơi xuống nó đóng dày ở trên mái đúng không? Nếu mà mái thoải ấy, thì tất cả cái phần trọng lượng của phần tuyết nó sẽ bám ở trên mái và nó rất là nặng cho cái mái đấy, rất dễ sập nhà. Nên họ phải làm mái dốc để khi mà đến một cái trọng lượng phù hợp thì nó sẽ trượt cái phần tuyết đấy xuống nó trôi phần tuyết đấy xuống và giảm cái lực tải trọng chịu cho cái phần mái. Thì đấy là cái yếu tố đầu tiên. Chúng ta có thể thấy được là ôn đới và nhiệt đới khác hẳn nhau đúng không? Thì đấy gọi là weather and geographical feature đấy. Còn rất nhiều những cái đặc điểm kiến trúc khác đúng không? Chúng ta thấy là mỗi nơi mỗi khác. Thì đấy là điều kiện về địa phương nhé. Điều kiện về địa phương. Tiếp theo là cái test ở đây, chúng ta thấy là test đây là nó là kiểu như khẩu vị. Individual test là tức là khẩu vị của cái owner, tức là nói về cái ý định của cái owner trong cái việc là họ thiết kế công trình như thế nào. Có người thì thích xây kiểu hình đặc biệt một chút đúng không? Có người thì thích theo cái phương án là truyền thống, có người thì cách tân, vân vân. Thì đấy là do cái đặc điểm của chủ đầu tư, họ muốn công trình họ có cái sự đặc điểm khác biệt như thế nào. Thì đấy chính là đặc điểm thứ hai liên quan đến cái yếu tố khác biệt của công trình. Rồi là cái vấn đề liên quan đến vật liệu xây dựng nữa. Vật liệu xây dựng thì các bạn biết là chi phí của nó để di chuyển rất là tốn kém, nên là người ta thường khai thác vật liệu tại địa phương đúng không? Thế thì cái type and kind of materials thì cái đấy rất là quan trọng. Chúng ta sẽ không sử dụng cái vật liệu mà tại một nơi khác rất là xa xôi thì nó phát sinh chi phí rất là nhiều. Đấy, do đó là khi mà xây dựng tại địa phương nào đấy nó có sẵn vật liệu nào thì chúng ta sử dụng vật liệu đấy. Cùng là bức tường nhưng có nơi thì người ta xây kiểu như là gạch cái không nung, có nơi thì lại xây gạch nung, có nơi thì họ sẽ xây các cái gạch bằng đá hay là những cái gạch mà truyền thống theo phương thức thủ công khác. Đấy, như vậy là không có công trình nào giống nhau hoàn toàn. Mặc dù hình dáng có thể giống nhau nhưng mà cái kết cấu bên trong có thể xây bằng vật liệu hoàn toàn khác. Rồi là equipment nữa, tức là cái vấn đề mà chúng ta sử dụng thiết bị ấy, trong thi công cũng khác nhau. Và cuối cùng là labor specialization, là cái kiểu như là cái chuyên môn của cái người công nhân, người xây dựng. Đó, thì đây là ý nghĩa của cái phần này, unique and complex. Thế cái cụm từ khóa ở đây là cái phần bôi đậm đấy nhé, các bạn học theo cụm từ khóa. Còn lại trong bài thi thì các bạn có thể phân tích tùy vào cái kỹ năng viết của các bạn nhé. Nhưng mà chúng ta phải nhớ cái từ khóa, sau đó chúng ta dựa vào đó để phân tích. Thì đây là ý thứ hai. Tiếp tục ý thứ ba. Em ạ. Okay. I think the construction product is weatherproof and can be used for a long time. For example, it can be used. It can be changed when exposed to rain or sunny. Okay. Dick already mentioned about the next characteristic of construction product here is durable and weatherized. It means that the construction products is belong to the characteristic of the weather. And also Dick mentioned about the durability of the construction. Durability is the capacity of construction product exposed from the weather and the geographical feature. Ở đây chúng ta thấy cái từ durable ấy, là cái sự mang tính là bền vững, mang tính chắc chắn, có thể khả năng sử dụng lâu dài. Chúng ta hiểu cái đấy. Thế còn cái từ tiếng Anh mà danh từ của nó thì là durability, nó gắn với xây dựng của chúng ta đấy nhé. Thường là khi chúng ta nói đến vật liệu mà chịu độ bền hay là chịu lực vân vân ấy, thì người ta dùng cái từ là durability, tức là khả năng chịu lực. Thì ở đây chúng ta nói công trình xây dựng của chúng ta là khả năng chịu lực và chịu ảnh hưởng của thời tiết. Thì bạn Đức có kể đến ở đây là vấn đề là mưa, đúng không? Mưa và nắng là hai cái đầu tiên. Thì còn lại các cái điều kiện khí hậu khác nữa. Chúng ta thấy là công trình xây dựng là nó có đặc điểm của thời tiết, mang đặc điểm của thời tiết và chịu được ảnh hưởng của thời tiết. Thì cái ví dụ mà mái dốc mà chúng ta đã nói ở các nước ôn đới để chịu cái khí hậu lạnh khi có tuyết ấy, thì đấy là một đặc điểm thấy rõ ràng, đúng không? Thế còn ở Việt Nam mình cái gọi là cái traditional ấy, là chúng ta thường xây dựng theo kiểu là nhà cao cửa rộng, rồi là mái hiên dài, đúng không? Đấy là đặc điểm của khí hậu nhiệt đới thôi. Nhà cao cửa rộng,
mái hiên dài chủ yếu là để làm mát nhà. Đấy, thông gió tốt hơn, chống nắng tốt hơn, vân vân. Thì đấy là hoàn toàn là phụ thuộc vào cái điều kiện tự nhiên. Đó. Thế còn thực tế mà bây giờ ấy, thì cái việc xây dựng này của chúng ta thì nó một phần phụ thuộc vào điều kiện tự nhiên, nhưng một phần là chúng ta có thể thay đổi bởi vì chúng ta có cái hệ thống kỹ thuật trong công trình. Ví dụ mà các bạn muốn làm mát thì đã có hệ thống điều hòa, hệ thống sưởi, nên là cho phép là các kiến trúc sư hay là kỹ sư có thể tạo ra những công trình mà nó không theo cái quy luật về kiến trúc cổ điển, đúng không? Ví dụ những công trình mà skyscraper ở Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh là chúng ta có mặt ngoài là hoàn thiện toàn bằng kính hết. Còn các bạn biết là kính thì ở khí hậu nhiệt đới như vậy thì rõ ràng là phải tốn rất nhiều năng lượng để làm mát. Nếu mà nói về độ gọi là tiết kiệm năng lượng này, hay là bền vững, hay là bảo vệ môi trường, thì rõ ràng những kiến trúc đấy không phù hợp một chút nào, đúng không? Nhưng mà rõ ràng là chúng ta thấy là nó đẹp. Thời trang là nhiều khi là nó hơn thời tiết, nên là người ta vẫn thích thời trang hơn, nên là người ta có thể sử dụng những cái công trình thiết kế như vậy. Nhưng thực tế là nếu mà nói là xây dựng bền vững này, hay là những cái công trình mà xây dựng mà có cái mục tiêu gắn với cái green, gọi là green star ấy, tức là cái gọi là cái nhãn hiệu về sử dụng năng lượng một cách bền vững ấy, thì cái thiết kế mặt ngoài nó đặc biệt quan trọng. Nếu mà chúng ta sử dụng kính thì rõ ràng là không phù hợp cho khí hậu nhiệt đới. Thì đây là ý thứ ba mà chúng ta có thể xét đến ở đây nhé. Thế thì cái này là một cái mâu thuẫn đây, trong thiết kế là sẽ là mâu thuẫn giữa cái vấn đề là sản phẩm xây dựng chúng ta có tính bền vững, chịu lực, chịu được những cái tác động từ môi trường so với cái biến thể của môi trường. Thì chúng ta lưu ý cái ý này. Rồi tiếp theo ý thứ tư. Rồi mời bạn. The large and bulky construction project will be cost money and labor resources, equipment and materials. So if we compare to the technological product, you can see that the construction product is costly. That means it costs a huge amount of money. Okay, as Long already mentioned here, it costs a lot of money to do that. And of course, another resource that we have to use here is massive labor, materials and equipment. Cái này thì chắc là dễ hiểu thôi, đúng không? Các bạn thấy dễ hiểu, nó costly, tức là nó tốn rất là nhiều chi phí. Và nó we have to spend a huge amount of money, labor, material and equipment to construct the building compared to electronic devices. And if we compare to the airplane, it's also come from the technology industry. But the airplane, we also use a lot of money, labor and equipment to build that. But in general, the technological devices is cost less money than construction product, and which we can use that in less time. That means the shorter duration. Thì chúng ta thấy là cái máy bay, đúng không? Nó cũng là sản phẩm công nghiệp đấy, nó cũng là sản phẩm công nghệ đấy. Thế thì nếu mà so với công trình xây dựng thì nó cũng có thể là dùng chi phí rất là lớn, đúng không? Về nhân sự, máy móc, thiết bị cũng rất là lớn. Đấy, nhưng mà so với công trình xây dựng thì một chiếc máy bay của nó thì nó cũng về chi phí thì không thể nào mà bằng được. Đấy, những công trình mà dạng như là đường cao tốc này, công trình đập thủy điện này, hay là những cái công trình cao ốc này, thì rõ ràng nó có giá chi phí nhiều hơn một chiếc máy bay, nhiều hơn vài chiếc. Thì đấy là cái đặc điểm ở đây nhé. Các bạn thấy là tất cả các sản phẩm công nghệ thì nó sẽ có yếu tố về chi phí sẽ thấp hơn đối với công ty xây dựng. Ở đây các bạn thấy là người ta dùng cái thuật ngữ là huge, bulky này, hay là massive là khi chúng ta để ý đến, hay là muốn diễn tả cái việc là khối lượng lớn ấy, về tiền của, nhân lực và từ thiết bị. Rồi tiếp theo, ý tiếp theo. Cảm ơn bạn Long. Ý tiếp theo. Hiến, you have any idea? I think this time value of money. So can you say again? Time value of money, like interest rate
interest rate. Okay, it's belong to this point. It belong to this point. It's the costly characteristic. That means it's got a lot of money. Okay, we have to spend a lot of money, and of course, is requires a higher demand for interest rate and the other financial resources. Is it what you mean, Hương Ly? Is it what you are saying, right? Yes. Okay, but we just focus on another point, the next point. Anyone to look at the slide and give the idea here? I think a construction product is created for people to live in and work in. So it is really necessary for them to be safe for the public. Okay, nice. And moreover, construction product nowadays has to meet more and more requirement about environmentalism. Okay, environmentalism. So in the environmentally. Okay. Yeah, so they have to carry a high degree of responsibility to the public. Okay, so your name is Ban, right? Hoàng Ban, isn't it? Just you? Yes. Okay, Yeah. thank you, Ban. You got a very good point here. In here, we say that the construction product carry a high degree of responsibility to the public. Of course, because it belongs to the use of the public. Like we have to stay in the building, live and work together in the building. So the requirement for the safe and the health is just very important. So as Ban already said, the concern for the public safety and health should be put at the top. And then we see that the national natural conservation and urban landscape requirement, because we use the nature resources, so we have to use that carefully and follow with the protection. And also we have to consider the urban landscape. That means when we go on the street, we can see the different architectural building beside the road. So if the construction designed differently from everything surrounding, so it's make the disaster for the street. We can call the architect disaster. Tức là các bạn hình dung là đi trên một con phố đúng không? Thì cái vấn đề về urban landscape thì rất là quan trọng. Nếu một cái công trình mà được thiết kế một cách khác biệt, một cách hơi dị dạng một chút so với các công trình xung quanh ấy, thì nó tạo ra một cái gọi là cái thảm họa về kiến trúc, đúng không? Thế như vậy là cái vấn đề về đặt cái khía cạnh trách nhiệm trong xây dựng đối với cộng đồng là rất quan trọng. Ví dụ các bạn sẽ không bao giờ nhìn thấy trên đường tất cả những công trình xung quanh đều có cái màu bình thường là màu xanh nhạt hoặc là màu vàng ve nhạt, đúng không? Tự nhiên có một công trình màu đỏ rực ở giữa phố hoặc là màu đen xì. Không bao giờ có những cái chuyện đấy, bởi vì nhà nước quản lý cái câu chuyện liên quan đến kiến trúc. Đấy, không thể có những cái căn nhà siêu mỏng, siêu cao, hay là những công trình mà nó lại lồi ra hay thụt vào nó quá so với các công trình xung quanh. Đấy, thì đó là cái vấn đề liên quan đến urban landscape. Đấy, vấn đề kiến trúc đô thị đấy. Thế còn mình cũng nói đến vấn đề về gọi là bảo toàn cái nguồn lực về resources, tức là cái vấn đề về tài nguyên đấy. Thì đây chúng ta dùng cái từ natural conservation, tức là dự trữ về tài nguyên quốc gia. Thì chúng ta phải bảo vệ cái yếu tố này, bởi vì nếu chúng ta khai thác quá đi, đúng không, thì những cái nguồn lực về tài nguyên đó nó bị cạn kiệt và nó ảnh hưởng lớn đến thế hệ sau này. Thì đấy là cái yếu tố mà responsibility đối với public, đối với công trình xây dựng. Đấy, còn một cái ý nữa thì bạn Ban cũng nói là cái vấn đề về environment. Thì chúng ta biết ở đây là cái vấn đề về environment thì nó phát triển trong vòng khoảng 10 năm trở lại đây thôi. Nó đặt ra một vấn đề rất là lớn, bởi vì cái vấn đề là climate change. Climate change ta thấy là nó ngày đây thì rất là phổ biến rồi. Thế thì khi mà xây dựng thì chúng ta phải lồng ghép yếu tố này vào trong quá trình thiết kế. Và các tiêu chuẩn ở các quốc gia bây giờ thì đều xây dựng một cái bộ tiêu chí đánh giá theo cái hướng như này. Tùy mức độ vào là
Tức độ nào là sâu hay là nông đối với cách tiếp cận đối với climate change, bởi vì cái tác động của nó rất lớn, đúng không? Cái việc mà các nước G7 mà nhóm họp để họ đưa ra một cái quy định chung là phát thải lượng khí thải cho phép ấy, để giữ cái nhiệt độ climate change nó tăng, nó không quá cao ấy, thì đấy là việc mà các quốc gia họ bàn về cái chiến lược đó. Thì trong đó các quốc gia nhỏ hơn, tức là có tiếng nói thấp hơn, thì thông thường là sẽ áp dụng theo, nhưng mà do là điều kiện kinh tế không cho phép nên là chúng ta không thể xây dựng được các bộ tiêu chí đánh giá cũng như là áp đặt được cái này trong luật. Chứ còn các nước phát triển thì họ làm cái này rất là mạnh. Thì đơn cử như tại Anh là một quốc gia đi đầu trong cái lĩnh vực này, tức là về vấn đề về bền vững này, và họ có bộ thang tiêu chí để đánh giá cái mức độ xanh của công trình ấy. Các bạn thấy là Green Star này, xong rồi ở Mỹ thì có cái gọi là cái hệ thống đo LEED, LEED đấy. Cái LEED đấy thì nó cũng giống như cái Green Star của Anh thôi, tức là nó đánh vào cái mức độ xanh của công trình, và công trình nào mà có mức độ xanh nhiều hơn ấy, thì nó sẽ phải nộp thuế ít hơn trong cái thuế về bảo vệ môi trường. Còn công trình nào phát thải nhiều khí thải hơn, sử dụng nhiều điện năng hơn ấy, thì phải đóng thuế nhiều hơn. Tức là cái đấy nó rất là fair thôi. Nhưng Việt Nam mình thì chưa có cái đó. Việt Nam mình chỉ có các hiệp hội nghề họ đưa ra các tiêu chí đánh giá, nhưng mà nó không áp luật vào để mà phạt hay là có chế tài về tài chính, nên là cái vấn đề này nó hơi ít. Nhưng cái ý này của chúng ta nhé là hiểu là cái mức độ có trách nhiệm đối với cộng đồng, đối với ngành xây dựng là rất lớn, cả về vấn đề kiến trúc, kết cấu và sử dụng công trình sau này. Thế thì bạn Ban có nói ý đó. Mình thấy bạn Ban là tiếng Anh về phát âm rất là tốt, bạn nói rất là tốt về các cái từ phát âm là chuẩn. Ban có thể chia sẻ với lớp cái cách bạn học tiếng Anh được không? Bạn học phát âm như nào? Dạ. Em cũng không có bí quyết gì, mà chỉ là vốn dĩ là em đã thích học ngôn ngữ từ đầu rồi, nên là em chỉ có thói quen là nghe xong rồi cứ thế bắt chước lại thôi. Ok, thì đấy là cái strategy của bạn đấy. Bạn nghe và bắt chước đúng không? Nhưng mà bắt chước nó phải có kiểu cách ấy, cũng không dễ để bắt chước. Ok, rồi cảm ơn Ban, mình đã hiểu ý của bạn. Rồi đến phần này nhé, thì mình nói lại một chút, đó là vấn đề là trách nhiệm đối với cộng đồng trong xây dựng. Thì chúng ta hiện ở đây là cái construction này carry high degrees of responsibility to the public. Đó. Thế còn cái sản phẩm công nghệ của chúng ta thì các bạn muốn kiểu gì thì nó là kiểu đấy, đúng không? Các bạn muốn đeo cái ốp gì, hay là các bạn muốn trang trí sơn sửa thế nào, đấy là việc của các bạn, liên quan đến cái laptop hay là các xe máy các bạn đi ấy. Cái đấy nó chẳng ảnh hưởng gì đến môi trường xung quanh hay là cái người khác cả, nên là chúng ta có thể mang tính chất cá nhân. Thế còn mặc dù là cái công trình nhà ở của chúng ta, đấy là công trình của chúng ta, nhưng mà chúng ta cũng không được phép là làm theo ý mình hoàn toàn, đúng không? Các bạn thích màu đỏ nhưng mà không thể sơn nhà màu đỏ hoàn toàn từ trong ra ngoài được. Đấy là cái gọi là trách nhiệm của cộng đồng. Cái này là thấy rõ. Cái này nó gọi là heavy social responsibility nhé, tức là có trách nhiệm lớn về cộng đồng trong cái việc xây dựng công trình. Thì đây là ý tiếp theo. Rồi, còn gì nữa không? Đối với cái sản phẩm xây dựng chúng ta còn cái đặc điểm nào nữa không? Còn một số đặc điểm đấy, đúng không? Còn đặc điểm nào nữa các bạn? Cái vấn đề về chi phí lớn này, rồi là sử dụng nguồn lực lớn thì nó sẽ đi kèm với vấn đề gì? Về thời gian, đúng không? Về thời gian sử dụng, rồi là vấn đề về rủi ro, nhiều vấn đề lắm đối với công trình xây dựng. Đó. Thì ở đây chúng ta thấy là nó có rất nhiều những vấn đề. Thế nhưng mà chúng ta chỉ tóm gọn lại là công trình xây dựng là đóng vai trò là một biểu tượng. Đấy, là architectural symbol, tức là cái vấn đề biểu tượng. Thì cái này thì rất dễ thấy đấy ở chỗ là đối với sản phẩm công nghệ thì tính biểu tượng của nó cũng mang tính chất thời điểm thôi. Nhưng mà công trình xây dựng của chúng ta thì nó mang tính chất biểu tượng gọi là rất là lâu dài. Đấy, ví dụ vạn lý trường thành của Trung Quốc thì nói đến Trung Quốc là nếu mà bạn hỏi một cái bạn phương Tây nào đó nhé, có thể là đến từ châu Âu, Mỹ hay là Anh hay là Úc vân vân, thì bạn chỉ cần hỏi một câu là bây giờ nếu mà if you have one day in China, what would you do? So definitely the foreigner have to say to you that they want to go to China to visit the Great Wall of China. Chắc chắn như vậy luôn. Đó.
Tức là nếu mà có một ngày ở Trung Quốc thì chắc chắn là người phương Tây sẽ đến Vạn Lý Trường Thành. Đấy, tại vì cái đó là cái đặc điểm đặc trưng của Trung Quốc. Đấy, công trình đấy là không thể trộn lẫn được. Ngoài ra thì có Forbidden City in Beijing, đúng không? Thì đấy là những cái đặc trưng của Trung Quốc mà không nơi nào có. Và đây chúng ta thấy là nó represent cái relative level of social and economic development. Nha, nó phản ánh cái mức độ phát triển và tính chất tương đối của xã hội và kinh tế tại một quốc gia nào đấy. Hay là nói đến Ả Rập, đúng không? Nói đến các nước quốc gia Ả Rập ấy, thì chúng ta thấy là có tại Dubai, đúng không? Thì có một công trình cao nhất thế giới. Đấy, thì nói như vậy thì tức là cái công trình mà Khalifa đấy, tháp Khalifa đấy, thì cái đấy thì chúng ta thấy là nó là mang tính chất biểu tượng của quốc gia, không những là biểu tượng về kiến trúc mà là biểu tượng về sự giàu mạnh của quốc gia đấy. Đó. Rồi là nói đến tháp Eiffel thì nói đến Paris, đúng không? Rồi nói đến các cái công trình chọc trời thì nói đến New York, vân vân. Đó, đấy là mang tính chất biểu tượng. Nó biểu tượng ở đây cả về xã hội, cả về kinh tế nhé. Đó, và phản ánh cái công nghệ tại thời điểm đó chúng ta có thể làm được. Đó, thế thì cái này thấy rõ rồi. Còn how about Vietnam? When we talk about the construction industry in Vietnam, what you want to say? What you want to proud of? Which building you want to say to the foreigner? Yeah, it's very unique, right? Okay, it's a simple of Hanoi. Yeah, of course, when we say that Khang, right? Khang just said about the one pillar pagoda in Hanoi. We can say that it is a simple life for the lotus flower, lotus. So it's located in the lake, but it's not original design. It's not original. I mean, it's already destroyed in the war. I remember that it's already destroyed by the French when they withdraw from Hanoi in 1945, I guess. Tức là cái kiến trúc mà chùa Một Cột các bạn Văn Khang có nói đến ấy, thì nó đúng cái nó là biểu tượng, nhưng mà rất tiếc là nó đã bị phá hủy trong chiến tranh khi mà người Pháp rút khỏi Hà Nội. Thì chúng ta chỉ là xây lại trên cái nền cũ thôi, đúng không? Thì đấy là cũng một biểu tượng nhưng mà nó không phải là original nữa. Đấy, đây thì thường là nó thích cái original hơn, không phải là cái tái chế. Rồi, cảm ơn bạn Khang. Any different point when we say construction in Vietnam? Which country? Which construction we have to represent or introduce to the foreigners? I think it would be the Temple of Literature. Okay, Temple of Literature. It's in Dong Da Street district. It's usually it's the first university of Vietnam that built in the 10th century or so. For the first best scholars in Vietnam to study there. It has a lot of culture represented for Vietnamese, and especially in Hanoi. Okay. So thank you, Lâm. You got a very good point about the Temple of Literature in Hanoi. Yes, of course, when we say to the foreigner, we can introduce to them the Temple of Literature. It can be considered as the first university in Vietnam.
But I have the funny story to tell to you. It's that when we discuss to the foreigner about this university, they understand that okay, it's the first university, but they focus only on literature, the temple of literature, and the foreigner can ask you how about the mathematics, physics, chemical, and another subject. Okay, I already in this situation, and I have to explain to the foreigner that, of course, in the Vietnamese custom, we only focus on literature only, and the other subject like mathematics, physics, and chemical, we didn't focus too much on that. How about your point? Can we explain it that way? I think that we should say that in the early stage we only have like that. We have literature that is more popular in Vietnam. So back in the days, there's not much technology or the knowledge of people that can translate for teach like philosophy or like physics or maths. Okay. So we just can able to focus on the literature the best. Thank you, Lâm. Just think about the question, and if you have a chance to talk to the foreigner to explain to them, because the first university just focus on literature only, is we keep doing that until the 20th century, where everywhere in the world have the development in technology and mathematics and any subject. But in Vietnam, we just say about literature. We make a poem, and we try to be a poet, and we try to discover and explore the poem, and you see that the poem is very beautiful, and that's it. About the technology and the other kind of society, we didn't focus too much, right? So that's why Vietnamese is just a developing country. It's not developed country. Okay, now we move on to the another point. We can see that the construction product is the symbol of the country. It belongs to the wealth, technology, society, culture, art, and of course, national defense and security. Yes, we got the last point for this one. Phần này là dần quan trọng nhé. Chúng ta nhớ lại để chúng ta đánh dấu sao ở đây để chúng ta thi đặc điểm của sản phẩm xây dựng đấy. Nhưng mà để thi thì các bạn dùng tiếng Anh hoàn toàn, nên là cũng không phải quan tâm đến nghĩa tiếng Việt lắm đâu nha. Chúng ta tập trung vào tiếng Anh thôi, tư duy và học tiếng Anh luôn, không cần phải dịch nữa. Ok, thì cái đấy là cái quan trọng ở đây. Thì đây là cái slide này, nó nói lại cho các bạn những cái ý tổng hợp lại ý vừa rồi thôi nhé. Thì chúng ta viết lại cái thông tin tổng hợp vừa rồi, ví dụ là immobility này, uniqueness, complexity là cái vấn đề về gọi là đơn trước đấy, rồi là durability, weather variation, đó, sau đó là costliness, high degree or high level of social responsibility, cuối cùng là level of social and economic development. Đó, thì cái này là tổng hợp 6 cái đặc điểm nhé. Chúng ta nhớ 6 cái keyword này, và trong quá trình viết bài thi ấy, thì các bạn nhớ give an example and explain, prolong the idea. Next, the characteristic of construction production. I mean the production process. We base on the characteristic of construction product, and then we discuss and expand the feature of construction production. Cái này đặc điểm của sản phẩm xây dựng. Đằng trước là chúng ta nói về đặc điểm của sản phẩm xây dựng. Ở đây chúng ta nói đặc điểm của sản xuất xây dựng nhé. Ở đây chúng ta hiểu là sản xuất, tức là quá trình để tạo ra cái sản phẩm xây dựng. Thế thì các bạn phân tích xem sản xuất xây dựng thì nó khác gì so với sản xuất công nghiệp khác. We already mentioned the construction product is immobile. That means it has the immobility characteristic. But now it's
is based on the characteristic of construction product. We have to expand and explain more about mobility. Because if the product is immobile, that means the production have to be mobile. What you gonna say? I just want to ask Thu Hương, can you explain about this characteristic? In my opinions, I think it depend on the cost of moving, transporting material and equipment. It means So thank you, Hương. You got a point here is relate to the cost, depends on the cost for the movement of materials and equipment. I got your point there. And here we can say that construction product is immobile. That means it have to locate in the specific location. We have to move every material, labors and equipment there to construct the building, right? So that means the construction production have to be characteristic of mobility. Tức là chúng ta thấy là công trình xây dựng nó là immobile, tức là nó là locate in the, tức là nó đặt tại một vị trí cố định. Thế thì quá trình sản xuất thì phải mang tính chất lưu động nhé. Đây là điểm đầu tiên này. Cái mobility ở đây chúng ta hiểu là tính chất lưu động. Sản phẩm cố định thì có nghĩa là sản xuất phải lưu động, tức là chúng ta phải đến đấy để xây dựng công trình, chứ không thể sản xuất trong nhà máy sau đó phân phối như các sản phẩm công nghiệp khác được. Đó, thế thì chúng ta sẽ thấy là sản xuất mà lưu động thì nó sẽ phát sinh rất nhiều đặc điểm. Thì ở đây bạn Hương có chỉ đến cái đầu tiên là cái vấn đề đến là chúng ta phải di động các cái nguồn lực, đúng không? Thế đây chúng ta thấy là một số những cái đặc điểm nó phát sinh, nó kéo theo này của cái quá trình mà gọi là mobility trong sản xuất ấy, tức là quá trình lưu động trong sản xuất ấy. Cái đầu tiên là construction methods must be adapted, modified or adjusted flexibly to fix for the construction site conditions. Tức là gì? Cái phương pháp xây dựng hay là kỹ thuật xây dựng, kỹ thuật thi công đấy phải được gọi là thích nghi, gọi là thay thế, thay đổi và điều chỉnh một cách linh động để phù hợp với địa điểm xây dựng. Thế đấy là ý nghĩa của cái ý thứ nhất. Anyone give an example for that? How about the first point? Anyone can give for all of us an example for that? Okay. Okay, I got your point, Kang. In here, we can say that the situation when we got the site, the construction site, is different. I mean, the characteristic and the feature construction site are different between the buildings. So if we construct the building in the water, as Kang say, different from the location of the building in land, I mean, in the surface. And also it is different from the construction like a tunnel or a dam we have to construct in the water. So the construction method have to be designed differently to suit or to
fit for the construction site condition. And also we can say that in Vietnam, for example, in Hanoi, if you construct the building in the pretty empty space, like in the outskirts of Hanoi, so outside the building, we have the space to locate it, material, equipment, and labor to construct the building. But if we build a building in the inner of Hanoi, like the central Hanoi, we have limited space, so we can't locate every resources surround the building like in the outskirts of Hanoi. So we have to design the construction method differently. Thì mình vừa lấy một cái ví dụ cũng tiếp theo ví dụ của bạn Khang ấy, là khi chúng ta xây dựng một công trình ở trong phố với công trình ở bên ngoài ngoại ô đấy, outskirts hay là suburb ở Hà Nội, thì các bạn thấy là nếu mà ở suburb ấy, thì xung quanh nó sẽ có thể có những khu đất trống mà chúng ta sẽ locate, chúng ta sẽ đặt những cái nguồn lực về con người, về vật tư máy móc thiết bị nó dễ dàng hơn, và cái phương thức thi công nó cũng rộng rãi hơn, máy móc vào nó dễ dàng hơn. Còn đối với trong phố thì nó phải khác, bởi vì nếu mà chúng ta muốn thi công trong phố ấy, thì phải có máy móc thiết bị có thể vào được. Thế nhưng mà nó ảnh hưởng đến cái việc lựa chọn công nghệ và phương án thi công, ở chỗ là ở bên ngoài suburb ấy, bên ngoài ngoại ô ấy, thì các bạn có thể làm cọc khoan nhồi, các bạn có thể sử dụng các cái máy ép cọc robot rất là, tức là nó không bị giới hạn về không gian, đúng không? Thế còn trong phố ấy, thì ngoài cái việc là đường di chuyển vào này, rồi là hộ dân xung quanh này, nó bị vướng, và ví dụ đóng hay là tạo những cái cọc ở trong góc là rất là khó, thì máy to nó không vào được, thì chúng ta buộc phải sử dụng máy nhỏ. Thế máy nhỏ thì bây giờ máy nhỏ không vào được thì chúng ta phải sử dụng máy nhỏ hơn, ví dụ thế. Hoặc là nó sợ hư hại công trình xung quanh thì chúng ta không thể làm cọc khoan nhồi được, ví dụ như vậy. Thế thì cái đấy là cái biện pháp thi công phải thay đổi. Thế đây cái gọi là construction methods nhé, chúng ta hiểu đây là phương pháp hay là biện pháp thi công phải thay đổi cho cái điều kiện về địa điểm xây dựng. Đó, đây là vấn đề về biện pháp thi công. Tiếp tục, cái ý mà bạn Hương bạn ấy nói liên quan đến chi phí đấy, đúng không? Thế ở đây ý thứ hai này thì Hương, can you say a little bit further about this point, incurring cost for everything? I think, for example, if you build a house in a city, you must pay more money for the machine to change to move the equipment and material to the construction to the site. However, if you build the construction in a countryside, you just save save money for to just use some center machine to move material to the side. I think build house in a city will cost much money. Yes, of course, in the city we have to pay more, of course. But in here we say that we have to spend more cost for moving, transporting material and equipment in general. Every situation, every construction site have to move material and equipment to there and construct the building. It is a general point. But in here, Hương just says about the comparison between the city situation and the outskirts and in the countryside construction. And of course, we have the difference there between those costs. And thank you, Hương. And the last point, we can say that the requirement for portable equipment is means we have to adapt construction method to the construction site. So we have to design and make the machine fit to the situation, and we can use the machine flexibly to fit to the situation. Chỗ này thì các bạn thấy là
yêu cầu về cái máy móc có khả năng tự di chuyển hay là portable, ở đây là kiểu như là nó mang tính chất linh động, dùng một cách linh hoạt, portable nhá, để cho nó có thể gọi là taking advantages. Chúng ta thấy cái cấu trúc for taking advantages là kiểu như là tận dụng cái lợi thế đấy, hay là tận dụng cái ưu điểm. Thì chúng ta cái ưu điểm và cái lợi thế trong một cái gì đấy. Thế thì ở đây thì chúng ta thấy là chúng ta phải sử dụng máy móc mang tính chất là có khả năng di động này, portable đây mang tính chất di động và nó linh hoạt để có thể xử lý trong quá trình xây dựng, cộng thêm với việc là chúng ta phải sử dụng vật liệu địa phương nữa. Cái location, sorry là cái local production resources này, thì chúng ta phải huy động máy tại gần cái khu vực đấy, đúng không? Rồi là huy động vật liệu tại gần khu vực đấy để giảm cái chi phí đi nhé. Thì đây chính là cái ý thứ ba. Thế còn trong trường hợp mà bắt buộc khi mà vật liệu ở đấy nó không đảm bảo, hay là máy móc nó không đủ, hay là không đủ công suất để chúng ta thực hiện, thì bắt buộc phải di chuyển từ nơi khác đến. Đấy thì nó phát sinh chi phí, đúng không? Đấy là trong trường hợp đặc biệt thôi. Còn lại đa phần là vẫn phải tận dụng địa phương. Rồi, đấy là ý thứ nhất, nói về gọi là tính chất di động trong sản xuất xây dựng. Ý thứ hai này. Ý thứ hai là chúng ta hiểu ý này như nào? Orderable nghĩa là gì? Lâu đời. Minh, can you say a little bit more? Minh? So keep saying what you are saying. Em chỉ hiểu cái nghĩa này nó là lâu đời. Em không hiểu. Orderable is not lâu đời. We often buy something online, right? For example, Shopee or any app in your smartphone. We just say the verb order. It means you want to buy something and one willing to pay something. We say order. In here, orderable, that means it's an adjective for the order. What does it mean? Nhu cầu. What? Nhu cầu. Ok, theo nhu cầu đấy, tức là theo cái đơn đặt hàng đấy nhá. Cái orderable ở đây chúng ta hiểu là theo đơn đặt hàng, theo nhu cầu. Đó thì chúng ta phát triển cái ý này như thế nào? Công trình xây dựng thì mang tính đơn trước, đúng không? Như vậy sản xuất là phải theo nhu cầu, chứ nó sẽ không sản xuất hàng loạt nhà ra để bán. Trong rất nhiều trường hợp là sẽ phải yêu cầu, tức là các bạn muốn xây nhà thì các bạn phải thuê đơn vị thầu thiết kế vào thiết kế, thầu thi công vào để thi công, hay là đơn vị chủ đầu tư muốn xây dựng kể cả cái chung cư cũng vậy, cũng phải thuê thiết kế, rồi cũng phải theo yêu cầu là địa điểm như này, tiện ích như này thì làm như này, vân vân, bán ra thị trường là sản phẩm như này. Đấy, thì cái đấy là gọi là orderable đấy. Thế thì chúng ta phân tích cái ý đi, bạn phân tích cái ý này. Quốc Vượng, you want to say something? Just go ahead. Don't think too much. Just say easily as you are. What? Đáp ứng tiện nghi. No, we just say about the orderable. That means we have to base on the demand from the project owner when you want to build something. Em ạ. So what is expand on the orderable point here? Could you say something? I didn't get your limit. Limit material. Can I say? Limit material. Limit material. Okay, I think to this point. In here we discuss about orderable. That means it's hard for modularizing a construction cost and a finished building. It's hard for modularized construction cost
a finished building. So anyone can give example for that? Modularize or generalize is almost the same. It's hard for modularize construction cost because the construction product is unique. No one exactly the same as our product. So when we want to want to build a building, we have to design it differently. We have to build that differently. That means it's really hard to estimate the cost of the building, especially for the finished building. Tức là cái ý này thì các bạn thấy là nó khó để có thể mô hình hóa hay là tổng quát hóa cái chi phí xây dựng, đặc biệt là công trình hoàn thiện, đúng không? Bởi vì là nó theo đơn đặt hàng mà. For example, if we compare the iPhone, when we looking for the new iPhone released in the market, the CEO of Apple, like Tim, what's his name? I forgot it. Tim Cook, right? He presents about the new iPhone, the technology, the feature, and anything design related to the design of the iPhone. And then final slides of the presentation, he mentioned about the price of the iPhone. So that means he already got the iPhone and he estimates the cost for the iPhone to sell throughout the world, especially in US. But for the construction building, we can't do that way. We have designed the building, we have the construct the building, and then we calculate the estimation for the cost at the end. Every step before that, we just estimate the cost only. It's not the finished cost. But for the iPhone, when Tim Cook, the CEO of Apple, presents about the iPhone, he already calculates every real cost for the iPhone, and he point that out. For example, the iPhone US, we can sell for example, $800. So we can sell that at that price for every country in the world. Đấy thì các bạn thấy chỗ này là đối với sản phẩm công nghiệp ấy, thì ví dụ iPhone là ông Tim Cook, ông đứng ông chém gió xong ông kết luận là cái giá của này là bao nhiêu. Đấy. Thì cái sản phẩm xây dựng, sản phẩm công nghiệp ấy, thì mặc dù là nó chưa ra đời nhưng mà ông đã xác định cái giá rõ ràng, bán cái giá này trên toàn thế giới rồi. Đó. Thì mỗi quốc gia nó sẽ có một cái gọi là cái translate về cái tiền currency khác nhau, thì nó sẽ tạo ra cái giá khác nhau tại mỗi quốc gia thôi. Nhưng về cơ bản là giá là nó được định trước. Sau họ mới đi vào sản xuất, đúng không? Họ mới bắt đầu là chúng mày đặt hàng đi, 3 tháng tới là sẽ có hàng đấy, kiểu thế. Thì vẫn đắt như tôm tươi. Còn trong khi sản phẩm xây dựng của chúng ta thì không có cái chuyện đấy, đúng không? Chúng ta phải đặt hàng, chúng ta phải thiết kế, chúng ta phải xây dựng, sau đấy thì mới nói đến chuyện giá cả cuối cùng là chốt hợp đồng là bao nhiêu, đúng không? Thì mãi đến quá trình mà thiết kế xong, thầu vào thì bắt đầu mới chốt được cái giá. Nó khác hẳn với sản phẩm công nghiệp đấy nhá. Sản phẩm công nghiệp là có giá trước khi cái sản phẩm nó ra đời, được bán đại trà. Còn sản phẩm công nghiệp xây dựng của chúng ta đấy là nó phải có giá sau cùng, tức là xây xong mới có giá. Thậm chí có công trình là xây xong nhưng mà chưa quyết toán xong giá, chưa biết cái giá chính thức của công trình xây là hết bao nhiêu. Và có nhiều trường hợp như vậy. Đấy thì đấy là cái ý đầu tiên. Tiếp theo, ý này thì chắc là dễ, đúng không? Hard for standardized construction design. You give an example for that. Hard for standardizing. We say that standard is a requirement or the rule for everyone to follow. But standardized, that means we make it become standard. So it's hard for standardizing. What does it mean? Like for example, to build a construction, there's a lot of standards for us to follow, but maybe the guy who wanted to construct the buildings want other else, like he wants the bathroom in
in the left corner instead of the right corner, which is supposed to be in the design blueprint to make it more reliable. What's the word? Wait, I forgot it. Okay, reliable is okay. Like for example, in the blueprint, the toilet is in the. Okay, I got your point here. Yeah. So it's kind of hard for the toilet. Yeah. What do you want to say about the toilet? That's just an example. Like I mean the standard, design standard for the toilet is on the left, but the project owners want it to be on the right. It's gonna be hard to. Okay. Just an example on the. Okay. Thank you, Lâm. But in here we say about standardized for the construction design. It's not belong to the standard. The standard is a rule for every designer have to follow to design the construction building. But in here we say about the standardizing. That means we generalize for the every construction design. We try to make it exactly the same, or at least almost the same. It's hard to do that. It's really hard to do that. Even we want to, for example, if you want to say you want to build a building in the inner city, and then we try to move or we copy the design of the building, and then we try to build that in the countryside with exactly the same design, but we can't do that way because we have to think about the situation where the location of the construction locate, and we think about the geographical feature of the building, and then we have to redesign the building to fit with that situation. Đó, tức là ở đây ấy, ta nói đến standardizing, tức là ta nói đến cái vấn đề về chuẩn hóa hơn của một cái thiết kế. Ví dụ chúng ta thiết kế công trình ở trong phố, đó chúng ta cũng là chủ đầu tư đấy, họ muốn copy cái đấy và mang ra bên ngoài ngoại ô, người ta muốn làm một công trình tương tự. Thế thì một vấn đề đặt ra ở đây là chúng ta có thể copy về cơ bản thôi. Thế còn về thiết kế, về phần ngầm, về địa chất, về các cái thiết kế khác là chúng ta phải thay đổi. Ví dụ ở đấy hướng gió nó khác này, địa chất nó khác này, hay là hướng chiếu nắng nó cũng khác, rồi là cái vị trí mà nó được che chắn bởi công trình xung quanh nó cũng khác. Thì chúng ta không thể nào mà chuẩn hóa trong thiết kế được nhé, không thể nào mà thiết kế sau đó là cái lắp đặt mỗi nơi giống y hệt như vậy, trừ khi chủ đầu tư họ không quan tâm quá nhiều đến các cái yếu tố bên ngoài thì họ có thể làm như vậy, còn đa phần là phải thiết kế lại. Đấy. Nhưng mà điện thoại, máy tính thì các bạn thấy là trên toàn cầu thì nó sẽ cùng một thiết kế đối với một cái model nào đấy, đúng không? Nó không có chuyện là cái sự khác biệt quá lớn giữa các quốc gia hay là các địa điểm. Nhưng mà sản phẩm xây dựng thì phải có sự khác biệt. Đấy, còn ý thứ ba này, cái ý thế này thì có thể các bạn thấy khó thì mình sẽ giải thích luôn. Nó gọi là limited return of investment, specialized equipment and machine. Ở đây chúng ta hiểu là nó bị giới hạn bởi cái vấn đề thu hồi vốn đầu tư đấy. Bởi vì cái công trình xây ra là sản xuất theo đơn đặt hàng. Đó. Nó không phải là sản xuất kiểu như là trong nhà máy theo cái kiểu là xuất hàng loạt. Thế thì với công trình này chúng ta sử dụng cái máy ép cọc này, nên sang công trình khác thì nó lại không phù hợp nữa, thì chủ đầu tư lại phải mua, không phải chủ đầu tư mà nhà thầu lại phải mua một cái máy khác để phù hợp với công trình mà họ muốn đấu thầu. Đấy, thế thì chính vì cái tính đơn trước của công trình xây dựng nó khiến cho cái sản phẩm xây dựng của chúng ta nó phức tạp, và cái máy móc nó phải phù hợp với công trình đó. Thế nên là khi những máy móc đã đầu tư rồi ấy, nhưng mà sang công trình tiếp theo mà lại nó có điều kiện khác đi ấy, thì không sử dụng được. Chính vì thế nó có một yếu tố là limited cái return of investment, là vì thế nhé, nó bị giới hạn cái khả năng thu hồi vốn. Đấy. Thế nhà thầu mà muốn thu hồi vốn được hết ấy, thì họ phải đấu thầu những công trình mà cùng cái quy mô, cùng cái đặc điểm thì mới phù hợp. Chứ còn nay họ đấu về công trình trong phố, ngày mai họ lại đấu về công trình ở trên miền núi, thì rõ ràng những cái máy móc thiết bị của họ rất là khó khăn để thu hồi vốn, bởi vì mỗi công trình nó một khác mà. Thì đấy là yếu tố chúng ta cần phân tích ở đây nhé. Return on investment thì đấy là cái đặc điểm về thu hồi vốn đầu tư.
Next, we discuss about the very interesting point, the long production duration, the long duration of production. We can say that for the another electronic device, we can build that, for example, in few months, or almost. For the construction, the long duration is very often. For example, we can build a building in 1 year, 2 years, 3 years, or even 100 years, 1 century. Okay, we have the construction like that. So what about the construction duration is long? Expand to the another point. Can you point it out? In Vietnam, we didn't see any construction duration is 100 years, right? But in Europe, for example, when they try to build a church, they try to build that in 100 years. For example, a church in Barcelona in Spain. I remember that the church there in the center of Barcelona, they built that in more than 100 years. It started in the 19th century, and it tried to finish in the next 50 years. It's very long duration. So how about the long duration characteristic? It's expand to another point. Can you point it out? Anyone volunteer? About Duy Anh? I think as the construction product take a quite long time from the starting point, from the time of formulating the project until building is constructed completely. That will take a long time. And for example, for a commercial building, there will be a lot of changes in the market, so that will affect the business of the owner. So for example, for building for constructing a building for selling the apartment in Hanoi recently, the price of the apartment fluctuates during the time, so that affects the business activity of the owner. Okay, you talk about the market conditions. We have the changes in interest rate. We have the changes in price and cost in the market. So that's why it's affected to the cost of the building. Of course, we see the difference here. And you already mentioned about the effect of asset and weather and time. We can say that the weather is also play the very important role in the construction duration, because if we see that we have the extreme weather condition, for example, rain, tornado, for example, storm, it affects to the construction duration a lot. It can prolong the construction few months, and also it's destroyed the construction product already finished. For example, we create the dam in the river, and then the flash flood coming from the top mountain, and it's destroy every part of the dam already finished, and we have to retake or rebuild the building. So that's why the risk from the weather and the time is very different and very important here. And also, we have to consider the quality, time, and cost trade-off. How about the trade-off? What does it mean? The last point. Trade-off means the balance. Okay, to keep the balance. To keep balancing the quality, time, and cost. And of course, we can see that if you want to increase the quality of the building, we have to pay more. And we have to construct with a longer duration. Okay? And if you want to speed up the construction duration or less the construction time, but we have to pay more. And of course, we have to, incur less quality. And as Duy Anh said, we have to keep balance between quality, time, and cost here.
in different form, now the production is belong to the long duration characteristic. Vừa rồi thì mình cũng với Duy Anh cũng giải thích một số cái ý cái phần này nhé. Thì do là cái quá trình sản xuất nó dài thì mình cũng nhắc thêm là quá trình sản xuất dài long term ấy, hay là long duration ấy, thì nó khiến cho cái sự thiệt hại về cái ý đầu tiên ấy nó có liên quan đến sự thiệt hại về vốn, ứ đọng vốn. Cái stagnation ở đây là cái sự thiệt hại về vốn, ứ đọng vốn. Capital stagnation là sự thiệt hại về vốn. Các bạn biết là chủ đầu tư hay là nhà thầu phải bỏ tiền vào đó và nó ứ đọng ở đấy cho đến khi công trình được khai thác để thu hồi tiền vốn đầu tư, đúng không? Thế thì trong quá trình xây dựng thì hoàn toàn tiền bị ứ đọng ở đấy, không rút ra được mà cũng không thể khai thác được công trình bởi vì nó vẫn đang xây dựng. Ví dụ 3 năm, 5 năm hay thậm chí lâu hơn thì chủ đầu tư phải chịu thiệt hại. Và thiệt hại ở đây là thiệt hại liên quan đến chi phí cơ hội của cái đồng tiền đấy. Nó không thể được sinh lời, nó chỉ ứ đọng ở đấy thôi nhá. Đến khi công trình xây dựng xong thì mới khai thác được, đúng không? Thì rõ ràng cái này gọi là thiệt hại ứ đọng vốn đấy. Cả nhà thầu và chủ đầu tư đều phải mất cái thiệt hại này, chịu cái thiệt hại này. Thế còn cái thứ hai ở đây ấy, là cái từ utilization ở đây là một cái thuật ngữ trong kinh tế nói đến cái việc khấu hao, thu hồi vốn. Cái từ depreciation cũng là khấu hao nhưng chúng ta dùng cái từ đấy cho khía cạnh là tangible asset, tức là cái tài sản hữu hình. Thế còn đối với tài sản vô hình intangible ấy, là chúng ta dùng cái thuật ngữ là amortization, là cái cũng là khấu hao nhưng mà khấu hao cho tài sản vô hình nhé. Thế ở đây là chịu ảnh hưởng bởi cái yếu tố khấu hao của tài sản vô hình, tức là cái quá trình xây dựng nó dài ấy, thì những cái yếu tố tài sản cả vô hình và hữu hình đều bị thiệt hại nhé. Nhưng mà vô hình thì nó thiệt hại theo cái hướng là quá trình xây dựng nó dài thì khiến cho cái máy móc của chúng ta bị lạc hậu, rồi là các tài sản khác trong doanh nghiệp bị lạc hậu, đặc biệt là tài sản vô hình. Đấy, nên là nó ảnh hưởng trực tiếp đến giá trị của công ty, giá trị của công trình và cái quá trình mà chúng ta khai thác khấu hao tài sản. Thế còn 3 ý dưới thì chúng ta thấy dễ hơn, đó là vấn đề tác động về môi trường, khí hậu, thời tiết và thời gian, đúng không? Vấn đề mình cũng lấy ví dụ đấy là vấn đề là khi mà xây dựng một cái đập ở trên lòng sông mà chúng ta chịu một cái bão lũ rain hay là những cái mưa hay là flood ấy, tức là vấn đề về ngập lụt, thì nó tác động đến công trình và thậm chí là đình trệ sản xuất đã đành nhưng mà nó có thể là phá hủy những công trình mà phần đã xây dựng, đúng không? Rồi vấn đề về độ bất định và rủi ro của thị trường thì bạn Duy Anh phân tích rất là kỹ, đó là vấn đề về giá cả, đúng không? Interest rate là vấn đề về lãi suất, nó có thể tăng giảm theo thị trường. Và cái quá trình long duration của chúng ta mà càng dài ấy, thì cái quá trình mà đội giá rồi là đội chi phí trong quá trình xây dựng là rất nhiều và nó khiến cho công trình xây dựng của chúng ta là gặp khó khăn. Thì các bạn biết là Việt Nam thì cũng như các nước trên thế giới rồi, vấn đề đội giá là vấn đề cực kỳ phổ biến. Nó có nhiều nguyên nhân, cả về vấn đề chính trị nữa, cả về vấn đề xã hội, rồi là vấn đề văn hóa nó cũng gây ra cái vấn đề đội giá này. Đấy, nhưng mà vấn đề đội giá nó xuất phát từ vấn đề thị trường là một nguyên nhân khá là phổ biến. Rồi là cái trade off mà chúng ta vừa phân tích, đó là cái sự cân bằng đấy, hay là một cái từ mà phù hợp nhất để nói về trade off đó là sự đánh đổi nhé. Thuật ngữ mà trade off này nó có mang nghĩa là sự đánh đổi, tức là khi chúng ta nói đến công trình xây dựng về sản xuất nói chung là chúng ta phải chịu sự đánh đổi. Là ví dụ chúng ta muốn chất lượng tốt thì các bạn phải bỏ thêm nhiều chi phí, đúng không? Muốn cái công trình của chúng ta tốt thì phải bỏ thêm nhiều chi phí, thời gian phải xây dựng dài hơn. Các bạn đợi một lát nhé.
Ok, chỗ này là mình nói về cái sự đánh đổi đúng không? Thì đó là về vấn đề là thời gian này, chất lượng và chi phí. Cái này là mối quan hệ gọi là rất cổ truyền trong ngành xây dựng đấy, hay là bất kỳ ngành nào khác. Thì có rất nhiều nghiên cứu người ta nói về vấn đề này đúng không? Về vấn đề là người ta muốn tăng chất lượng lên thì phải thêm thời gian và thêm chi phí. Ngược lại muốn giảm chất lượng đi thì mới giảm được những yếu tố kia. Thế thì chủ đầu tư và các nhà thầu luôn luôn phải cân đối cái này. Cân đối cái này. Nếu mà chúng ta muốn làm nhanh ấy thì chất lượng phải thấp một chút và chi phí phải nhiều hơn. Còn muốn tiết kiệm ấy thì không thể có chuyện là chất lượng tốt được và thời gian thì không thể nhanh được. Thì đấy là vấn đề liên quan đến đánh đổi nhé. Cái từ trade off ở đây các bạn có thể học là liên quan đến sự đánh đổi. Chúng ta ngồi đây cũng là đánh đổi đấy đúng không? Cái trade off của chúng ta là đánh đổi đây, đánh đổi thời gian và lấy những cái thứ khác, kiến thức hay là tấm bằng sau này. Đấy là đánh đổi. Tiếp theo là chúng ta nói đến vấn đề là stakeholders. Chúng ta đã nói ở bữa trước rồi. Cái diverse ở đây là cái vấn đề là nhiều loại đúng không? Nhiều loại diverse và nó đa dạng. Thế thì cái này nó dẫn đến những cái đặc điểm gì? Diverse stakeholders. What do you think? So I just want to ask Hương Lee. Lee, can you say something? Because I look at your face like a bear. I just you. Is just you? I'm look up in a document. Sorry. Okay. Just try to say something about the diverse stakeholders. What does it mean? And what is the effect to the construction production? I'm not really sure about this word, so I search in a dictionary right now. Okay, so what the words you didn't understand? Stakeholder. Stakeholders, okay. Anyone volunteer in the class explain to Lee about the stakeholders mean? This term we already mentioned in the last class. In the last class. Anyone volunteer? Duy Anh, you want to say something about stakeholders? What does this mean? Người giữ tiền đặt cược ạ. What? I search in a dictionary and it's okay. Okay. I got your point. Stakeholders is not what you want to say because stakeholder is anyone involved in the project. Anyone involved in the project. For example, project owner, contractor, consultant, government, a local resident, and the other one. Everyone related to the project. We go stakeholders. Okay? So in here we talk about the diverse stakeholders. That mean we have the construction products. Production is very complicated. It's complex. For example, in the construction period, we have to combine the labor like carpentry, workers, bricklayer. We have to think about someone who work in finished product, and then we combine them together and work with them as a group. So that's why the construction period with the construction duration is very complicated. Okay, so that's why in here we have necessity for collaboration in construction. Cái necessity ở đây chúng ta hiểu là cái sự cần thiết phải có cái gọi là sự hợp tác. Bởi vì stakeholders nhé, là đơn giản nhất là trong quá trình xây dựng của chúng ta là có nhiều các cái bên tham gia, đúng không? Ví dụ ông thợ điện này, ông thợ nước này, ông thợ sơn này, ông thợ xây này, ông thợ hoàn thiện khác nữa. Đấy, chỉ đơn giản như trong giai đoạn xây dựng thì chúng ta có mấy cái ông thợ như vậy. Thế thì cái sự hợp tác ở đây là rất là cần thiết. Tại sao? Nếu không thì các ông đấy sẽ không biết làm như thế nào là cái nào đầu tiên, cái nào sau cùng, cái nào ở giữa. Đấy, thì đây là cái ý đó. Ví dụ đơn giản nhé, cái ông chat, cái ông gọi là
plastering ấy, là ông chát nhé, với cái ông thợ sơn painter, thì theo các bạn thì ông chát trước hay là ông sơn trước? Chat trước ạ. Đương nhiên chát trước, bởi vì nó là cái nền của sơn, đúng không? Thì cái đấy rất đơn giản, ai cũng biết. Nhưng bây giờ cái ông painter đấy với cái ông gọi là tiling, tức là ông thợ lát sàn ấy, thì sơn trước hay là lát sàn trước? Lát sàn trước ạ. Ok, tại sao lát sàn trước hả Hương? Bởi vì em nghĩ là khi mà lát sàn thì kiểu công trình nó đã gọi là hoàn thành và mọi người có thể ở được rồi, còn sau đó thì mọi người sơn sau thì nó cũng không ảnh hưởng gì nhiều ấy. Ok, rồi ý kiến của bạn khác, lát trước hay sơn trước? Sơn trước. Tại sao như thế Phong? Bởi vì nếu khi sơn thì nó sẽ là nó khá là bẩn đi, thì mình Sơn là bẩn, lát bẩn hơn hay sơn bẩn hơn nhỉ? không, em nghĩ là ví dụ nhà em sơn thì nó sẽ bắn ra rất nhiều nơi mà mình phải bọc lại các thứ, mất công ấy. Đúng rồi, nhưng mà lát bẩn hơn hay sơn bẩn hơn? Nhưng mà Ok, cảm ơn Phong, bạn nói hơi ngược. Ở đây thì thực tế thì chúng ta nên sơn sau nhé, lát trước, thường là thế, các công trình thường làm như vậy. Bởi vì sao? Lát thì chúng ta sử dụng các cái vữa thì lát thì thường là sẽ ốp chân tường luôn, đúng không? Và khi ốp chân tường thì thợ sẽ bôi những cái ở chân tường và có thể làm bẩn cái chân tường đó, cái vữa đen chẳng hạn nhé. Sau đó người ta đổ mạch vữa bằng vữa trắng, nhưng mà cái xi măng để mà lát vẫn là xi măng đen, và nó sẽ làm bẩn cái chân tường của các bạn. Nếu mà các bạn sơn trước ấy, thì khi mà bẩn như vậy thì khi các bạn có lau đi thì nó vẫn bẩn, nó vẫn đen, đúng không? Nhưng mà đối với lát trước ấy, thì khi các bạn sơn như bạn Phong nói là bẩn, nhưng mà cái sơn đấy nó rỏ xuống sàn ấy, thì chúng ta có thể lau đi mà không ảnh hưởng gì đến cái sàn đấy. Đấy, nó có thể lau một cách rất là dễ dàng. Nên là sơn thì thường là công tác sau. Mặc áo cho công trình ấy, thường là sau. Còn lát thì chúng ta làm trước để cho nó đỡ bẩn cái chân tường. Đấy, ốp lát thường đi với nhau và đi trước. Thế thì đấy là một cái ví dụ đơn giản thôi nhé. Là chúng ta thấy là cái quá trình thi công là phải có ông trước ông sau. Thế thì cái việc hợp tác này rất là quan trọng. Tránh cái việc dẫm chân nhau, đúng không? Một cái mặt bằng thì chỉ có một ông làm thôi. Đấy. Thế thì chúng ta chú ý cái này nhé. Sau này các bạn làm đồ án tốt nghiệp hay là những cái đồ án khác liên quan đến tổ chức thi công mà, thì cái vấn đề hợp tác này rất quan trọng. Thằng nào trước thằng nào sau, đấy là cái cần phải trả lời ở đây. Đấy. Thế nhiều bạn lại sơn trước khi chat ấy. Đấy, để ý cái chỗ đó, đúng không? Đấy là cơ bản thôi, nhưng mà chúng ta phải lưu tâm một chút. Đây là ý thứ nhất. Ý thứ hai là cái quá trình hợp tác xây dựng thì nó cũng rất là quan trọng, đúng không? Cái relation ở đây là cái mối quan hệ, complex relation ở đây, tức là mối quan hệ phức tạp. Mỗi ông thợ là một kiểu, đúng không? Họ sẽ có những cách tiếp cận khác nhau, họ sẽ cần cái điều kiện thi công khác nhau. Ở đây chỉ là vấn đề thợ thi công thôi, còn vấn đề dự án thì lại các bên khác nhau nữa. Đấy, có ông chủ đầu tư, có ông nhà thầu, có ông thiết kế, lại có ông tư vấn giám sát, vân vân, thì các ông này sẽ có mối quan hệ với nhau, và mối quan hệ này thường là phức tạp. Thế thì việc quản lý dự án ấy là phải quản lý tất cả các ông này. Đấy, thì có ông thì kiểu như nó làm chặt chẽ, có ông thì lại làm không chặt chẽ, có ông thì lại kiểu như là xử lý phần này thì lỗi, phần kia lại không lỗi, ví dụ thế. Thế thì quản lý công trình, quản lý giám sát hay là quản lý dự án nói chung thì đều phải quản lý các ông này để đảm bảo như là cái nào chặt thì chúng ta cần làm chặt, còn cái nào lỏng thì vẫn phải làm lỏng. Vì sao? Nếu cái gì chúng ta cũng chặt ấy, thì nói chung là không thể chặt được tất cả mọi thứ, đúng không? Tại vì nếu mà chặt quá thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái mối quan hệ trong cái tiếp này. Đó. Rồi là mối quan hệ tương lai khi mà chúng ta tiến hành các dự án tương lai nữa. Cho nên là nó cũng rất là khó trong cái việc là mối quan hệ này. Rồi cái ý cuối cùng ở đây nó liên quan đến cái stakeholder này nhé. Tức là chúng ta thấy là phải tuân theo cái tiến độ thi công, ở đây là construction schedule hay là mặt bằng tổng thể đấy. Cái master plan ở đây là mặt bằng tổng thể thi công nhé, còn cái schedule kia là tiến độ thi công. Đó. Bởi vì các ông này sẽ làm chung trong một cái bảng tiến độ nhất định, và cái phối hợp ở đây là ông nào vào trước, ông nào vào sau, vào ngày nào và ra ngày nào là phải thực hiện theo cái tiến độ đó. Đó. Và cái tổng thể mặt bằng thi công, tức là khu vực này làm cái gì, khu vực này làm cái gì trong một ngày cụ thể. Thì đây chính là cái yếu tố mà nó khó khăn trong quản lý nhé, và đặc biệt là trong cái sản xuất xây dựng.
Rồi chúng ta còn một số các ý nữa liên quan đến sản xuất. Thì đây là hai cái ý mà nó bổ sung thêm cho phần này. Cái outdoor production này thì các bạn cũng thấy rất là rõ rồi đúng không? Outdoor production tức là nó không phải làm việc ở trong nhà, không phải là indoor mà là outdoor. Thế thì cái indoor hay là outdoor nó ảnh hưởng như nào? Outdoor thì nó ảnh hưởng rất nhiều về thời tiết. Đấy, thì ở đây các bạn thấy nó liệt kê ra một số ý. Thứ nhất là chúng ta phải quan tâm cái taking into account, là quan tâm đến cái ảnh hưởng tiêu cực của thời tiết và khí hậu địa phương. Đó, thì cái này rất là dễ thôi đúng không? Tại vì nếu mà thi công vào mùa hè thì các đội thi công là nên tổ chức thi công vào buổi sớm và kết thúc muộn. Thế còn buổi trưa thì trời nắng nhất ấy, lúc nắng nhất ấy, thì không nên thi công, vì nó sẽ gây ra những cái tác động lớn đến công nhân và có thể xảy ra tai nạn lao động, tức là vấn đề về an toàn đấy. Rồi là các điều kiện về khí hậu, về môi trường thì chúng ta cũng nên giảm thiểu các thiệt hại đến mức tối đa. Đấy, che chắn này, hay là thiết kế các cái hệ thống kỹ thuật để làm sao phù hợp với điều kiện tự nhiên khi thi công. Còn cuối cùng là cái consider cái suitable construction methods in tropical weather, thì cái này các bạn biết đúng không? Tức là quan tâm đến cái phương pháp mà phù hợp trong thi công đến cái điều kiện khí hậu nhiệt đới để gắn với điều kiện của Việt Nam. Đây là outdoor production nhé, nó khác biệt so với sản xuất công nghiệp là sản xuất trong nhà máy. Thế còn cái cuối cùng là liên quan đến cái speed of technological changes in construction is accelerating. It's slow but it's accelerating. Tức là nó chậm nhưng mà nó đang phát triển nhé. Nếu mà so sánh với công nghệ đối với cái kỹ thuật thông tin chẳng hạn, hay là so với các cái ngành công nghiệp khác, thì rõ ràng công nghệ ở trong xây dựng rất là chậm phát triển, rất là chậm. Nhưng mà gần đây thì tốc độ nó được phát triển mạnh hơn với cái lồng ghép vào cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0. Thì các bạn thấy bây giờ các bạn sẽ thấy rất nhiều cái kỹ thuật mà được áp dụng ở trong xây dựng khá là mới. Trong những cái công nghệ này thì các bạn đã biết những công nghệ nào rồi, hay là biết tất cả rồi? Ví dụ như là augmented virtual reality này, thì cái này trong game hay là trong những cái thiết kế đồ họa thì các bạn cũng biết rồi đúng không? Nó là công nghệ thực tế ảo vân vân đấy, để có thể áp dụng. Tức là người ta sẽ thiết kế dưới dạng nhiều D đúng không? Và người ta sẽ có cho cái trải nghiệm đi vào trong công trình luôn. Thì cái này thì chắc là các bạn cũng đã từng nghe đến. Đeo các cái kính vào đúng không? Và cả người kỹ sư thiết kế và cái người trải nghiệm thì đều được sử dụng cái thực tế ảo này để chúng ta biết cái công trình xây dựng nó hình thù như thế nào, cụ thể đi vào trong công trình như thế nào. Cái này thì có thể vừa trong thiết kế và vừa trong thi công người ta có thể ứng dụng được. Thế còn cái connected wearable and portable devices thì cái này thì các bạn cũng dễ thấy. Connected ở đây là chúng ta có thể sử dụng các máy tính bảng này, các cái đồng hồ đeo tay này, hay là những cái thiết bị mà có thể đeo bởi người kỹ sư mà người ta giám sát trên công trường ấy. Thì người ta sẽ không dùng cái bảng giấy nữa đúng không? Mà người ta sẽ sử dụng các cái thiết bị này để tra cứu về bản vẽ, tra cứu các thông tin cho công trình. Và đặc biệt nó gắn với hệ thống BIM ấy, hệ thống Building Information Model ấy, để chúng ta biết được là tại cái vị trí đấy thì lắp đặt cốt thép như thế nào, hay là lúc thi công đường ống ấy, thì nó có thể bị xung đột với những cái kết cấu khác hay không nhé. Thì cái thiết bị này là thiết bị rất là phổ biến bây giờ, đặc biệt là những cái nước phương Tây ấy, thì họ áp dụng khá là nhiều. Việt Nam thì còn hạn chế, nhưng mà nhiều chủ đầu tư họ đã sử dụng rồi. Nhiều chủ đầu tư và nhà thầu đã sử dụng những cái thiết kế nhiều D và cũng như là các cái thiết bị đeo tại công trường cho các kỹ sư rồi. Rồi là cái drones thì các bạn cũng biết là các cái flycam đấy đúng không? Trước đây thì nó đắt đỏ nhưng bây giờ thì nó rất là rẻ, ai cũng có thể sở hữu được cái drone này. Thì drone này nó áp dụng trong xây dựng thì rất là phổ biến trong cái việc giám sát cũng như là để đo đạc đấy, mang tính chất là survey, tức là để khảo sát địa chất, địa hình. Đấy, cái drone này là một cái ưu thế đặc biệt trong công nghệ xây dựng mới. Rồi là robot thì là cái Android thì các bạn cũng biết đúng không? Rồi là autonomous heavy equipment thì là thiết bị tự hành mà có công suất lớn, vân vân. Rồi là collaboration in BIM, scan to BIM and 3D printing. Thì cái này thì cũng rất là phổ biến trong công nghệ xây dựng hiện nay. Thì chúng ta có thể biết, mặc dù áp dụng thì tùy từng công trình và tùy từng dự án, thế nhưng mà cái sự manh nha của nó thì có hàng chục năm nay rồi.
và cái sự gọi là tham gia của nó vào công trình xây dựng thì càng ngày càng nhiều. Đấy, thì chúng ta cũng nên tiếp cận với những công nghệ mới như thế này trước là để biết, đúng không? Sau đó là áp dụng cho những công trình thực tế khi mà dự án nó có nhu cầu sử dụng. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ là 11 giờ 15. Do you want to have a break? Anyone? Do you want to have a break? Thầy ạ. Or you keep doing that until, for example, 11:30, and then we finish a little bit earlier? What do you want? Finish earlier. Okay, the point of Plum is finish earlier. How about Hương? Me too. Me too. Okay, you too. Oh, you guys too, right? Yes. Okay, we keep doing that until 15 minutes more, and then we finish earlier. As the last part of the chapter related to construction market. Construction market. So the market is a very difficult term to define. So what is market? Anyone know what is market, right? What is market is, but can you define it? What is market? Market is what? You say that is environment. The market is environment. Is this correct? Okay. How about we can change that to market is a place where includes buyer and seller. Is this correct? Okay. Okay, the market. So about the market, we can say that it's a place or a location or a collection. In here we have the definition is a collection. We can say that it's a place or a location. But we can say that a collection because it's collect of buyer and seller and who have a potential for trade with each other. I mean, the buyer is want to buy a product and then the seller have willing to sell or provide the product or services to the buyer. So the market is a place or a location or a collection. We can say that. Okay. Chỗ này thì thị trường thì nó là một địa điểm rồi, là một cái nơi hay là một cái tập hợp người mua và người bán. Đấy thì chúng ta có thể giải thích như vậy. Nhưng mà khái niệm này thì nó khá trừu tượng, đúng không? Nó trừu tượng ở chỗ là nếu mà nó là địa điểm thì nó không hẳn là địa điểm. Mà nói là một cái sự tập hợp thì nó cũng không hẳn là tập hợp. Thì nhiều khi thị trường nó toàn những người bán thôi, cũng có người mua và ngược lại. Ví dụ thế, thị trường nó bị khiếm khuyết chẳng hạn, ví dụ thế thì nó là chỉ có người mua và không người bán và ngược lại. Thế thì ở đây chúng ta dùng cái từ collection là mang tính chất chung thôi nhé. Chúng ta có thể hiểu là một cái place là một cái địa điểm hoặc là một cái location cũng là một cái địa điểm. Nhưng mà cái địa điểm thì chúng ta đừng hiểu nó là một địa điểm mang tính chất là physical, tức là một địa điểm vật lý nhé. Nó có thể là vật lý, tức là một cái nơi chợ búa để có người ta có thể buôn bán, hoặc có thể là một cái nơi chợ nhưng mà chợ ở đấy không phải là vật lý, tức là khi chúng ta buôn bán trên một cái sàn giao dịch nào đó, có thể là online, có thể là offline, nhưng nó trên một cái sàn nào đấy có một hệ thống thông tin nội bộ, thì cái đấy là thị trường, cũng là một cái thị trường nhưng mà nó là thị trường không phải là physical, non physical. Đó thì chúng ta có thể kể ra ở đây cái market, the market can be a geographical or virtual location. Đấy thì cái đây chúng ta cũng phải chỉ ra nó có thể là một cái địa điểm mang tính vật lý, mang tính địa điểm địa chất, hoặc có thể là một địa điểm ảo thôi, là một cái sàn giao dịch nào đấy.
Thì đây là ý thứ hai. Anything else we can say about the market, especially construction market? This can be local or global. Yes, it can be local or global. We can say that either local, global or local, because the market is very wide or it's also very narrow. It depends on where we define the market. For example, if we say that the market it can be like in a province, in a city, we can say the local market. And if we think about the markets as a country, so that's why we can say that it's also a local, but it's very big. It's bigger than the city. And if we compare the market in the country as the market for the global, we can see that the difference between the local and the local. In the global, we can see that we can trade internationally between the country to the other country. So that's why the market is very wide or very narrow perspective. Tức là nó có thể là global như bạn Lâm nói, hoặc có thể là local thôi, tức là theo địa phương thôi, đúng không? Thế thì cái này thì tùy thuộc vào cái công ty hay là cái sản phẩm đấy nó chiếm lĩnh ở cái mức độ nào. Đấy, global ví dụ như chúng ta thấy là các cái nhãn hiệu của phương Tây, đúng không? Như là McDonald's này, hay là iPhone, hay là Nokia, hay là rất là sản phẩm khác, Mercedes, đúng không? Hay Toyota, hay là các bạn name it, các bạn có thể name it rất nhiều, đúng không? Cái đó gọi là global. Ở Việt Nam thì chúng ta cũng nhập rất là nhiều trong vòng 20 năm trở lại đây, rất là nhiều. Trước đây thì cái global này rất là ít, nhưng bây giờ sau khi kinh tế mở cửa năm 91 hoặc là 99 thì chúng ta đã mở cửa kinh tế thị trường, thì có rất nhiều cái nhãn hiệu mới vào. Còn local thì rất là rõ, đúng không? Có thể là thị trường của địa phương thôi, của tỉnh, thành phố nào đó. Đấy, thì cái này chúng ta dễ thấy. Nhưng mà kinh tế hiện nay nó được coi là kinh tế phẳng ấy, thì cái vấn đề global nó rất là rộng. Và nếu mà cách đây khoảng 20 năm ấy, nếu mà Covid nó diễn ra cách đây khoảng 20 hay là 30 năm trước đây ấy, thì cái tác động của nó thì sẽ không thể như bây giờ được. Nhưng bây giờ thì chi phí di chuyển quá rẻ, ai cũng đi du lịch, làm việc xuyên quốc gia, thế nên là cái việc mà xuất hiện Covid tại thời điểm này nó tác động quá mạnh nhé. Giống như là ngày trước đây chúng ta có cái dịch SARS ấy, dịch SARS mà năm 2000 này. Cái thời điểm 2000 đấy thì ít người đi du lịch quốc tế và cái sự thông thương quốc tế nó cũng ít, đúng không? Thế như vậy tác động của SARS nó rất là ít. Nhưng mà Covid bây giờ thì nó khác hoàn toàn. Thì đấy là cái vấn đề thị trường quốc tế và nội địa, local. Tiếp theo thì là một ý này, một bạn phân tích tiếp ý này, cái price. What is price? When we say about markets, we have to mention about price. What is price? Anyone volunteer to say about price? Can I ask someone, for example, Vin, can you hear me? Can you say something about price? It seemed like Vin wasn't there. How about that? You want to say something about price? What does it mean? Price is the amount of money to be paid for a goods, service, or asset that the buyer must pay for the seller. Okay. So the price is the amount of money, right? A buyer must pay or willing to pay to the seller for goods and services. So, so what is price in the market? What is the contribution of price in the market? That, can you say something? The price presents an important feature of the market. So what is the contribution of price in the market?
how it contributes to the market. Is define how much you will have to pay to own it, to own that good. Okay, it's present how much you have to pay to own the goods and services. Yes. But we can say that in the market, we have the relationship between the demand and the supply. So in the market, if the demand higher than the supply, so what the price would be? Is higher or lower? It's going to be higher. Going to be higher because it demands higher than the supply. So in the market, we lack of goods and services. So the buyer really want to buy that, but we don't find that in the market. So try to increase the price in order to get more profit. So that's why if we see the demand higher than the supply, the price should be higher. And in opposite way, if the demand lower than the supply, so the price should be lower because the buyer doesn't want to buy, but the seller have so many goods and products to sell. Is like sufficient in the market, and then the price should be lower. Okay, so in here we can see that the price represents a very important market feature in the market. And also in here we have the terminology monopoly. Do you want to say about monopoly? What does it mean? Monopoly. It's not độc tài. We can say something different. It's almost like độc tài. Monopoly. Độc quyền ạ. Độc quyền chính xác. How about cái độc quyền này nó ảnh hưởng đến cái price như nào các bạn? Can you say something? Okay, of course. Thank you, Kang. You got a very good point. You see that if we have monopoly in the market, that means the buyer doesn't have any right and power. The power belong to the seller. The seller is a game player. They control the game. They set the price and they decide where they want to buy the resources and where they want to sell the market product. So that's why the price have to be controlled by the seller. It's very it's not good for the international market. And in here, when we say about the market, we have to say about the economy function for the market. That market participation is related to two organization, two party. The first one is the seller and the second one is buyer. And we can see here the relationship between the supply and demand. A market economy functions under the law of supply and demand. That means, as we already mentioned, if the demand higher than supply, the price should be higher. And if the supply higher than demand, the price should be lower. It's in the correlation between supply and demand. We can see that very easily. Okay, when you see about the market, we have to say about its function, say about its situation and relationship. Tức là mối quan hệ cung cầu ấy, thì cái này thì các bạn đã học trong kinh tế học rồi, đúng không? Kinh tế chính trị cũng học rồi. Tức là cái nền kinh tế thị trường ấy, ở đây cái cụm từ chúng ta dùng ở đây là market economy. Market economy, nhé. Market economy thì nó là kinh tế thị trường đấy, nó sẽ có cái chức năng hoạt động dưới một cái luật cung cầu. Và nếu mà đúng nguyên bản cái pure market economy ấy, tức là cái nguyên bản ban đầu của cái nền kinh tế thị trường ấy, thì cái luật này là luật quan trọng nhất.
và nó quy định cái giá cả hàng hóa để trao đổi trên thị trường là bao nhiêu. Thế nhưng bây giờ hiện tại trên thế giới thì không có một cái nước quốc gia nào nó gọi là pure market economy cả. Bởi vì là dù là có nền kinh tế thị trường lớn đến đâu hay là nó phát triển như thế nào thì đều phải có vai trò quản lý của nhà nước. Đấy, các bạn biết là cái sự tác động của nhà nước vào nền kinh tế bao giờ cũng có, tùy mỗi quốc gia nó nhiều hay là ít thôi nhé. Thì cái này Việt Nam chúng ta thấy cũng rất là rõ, đúng không? Cái việc mà ví dụ giá điện này, giá xăng này, các cái giá mặt hàng thiết yếu, dầu hỏa, rồi là vật liệu xây dựng, giá thép vân vân, đấy là những cái thiết yếu thì đều phải do nhà nước quản lý. Đấy là do cái gọi là bàn tay của nhà nước tác động vào nền kinh tế. Đấy, thế nên là cái sự gọi là kinh tế thị trường nó nhiều hay là ít phụ thuộc vào cái việc là nhà nước tác động vào nó nhiều hay là ít. Đấy, kể cả Mỹ thì cái việc tác động này của nó cũng rất là nhiều, đúng không? Họ có một cái gọi là ngân hàng dự trữ liên bang Mỹ đấy. Thì các bạn biết là khi mà lãi suất nó tăng giảm hay nền kinh tế nó gọi là fluctuation ấy thì cái gọi là dự trữ liên bang đấy người ta sẽ đưa ra những cái gói, đúng không? Giảm hoặc là tăng lãi suất để kích cầu và ảnh hưởng lớn đến cái việc lưu chuyển hàng hóa cũng như là nhu cầu trong thị trường. Nhưng mà rõ ràng là Mỹ với Việt Nam thì khác hẳn nhau về cái cách tiếp cận trong việc xây dựng thị trường. Cái supply và demand cũng khác hẳn nhau luôn, cách tiêu dùng nữa, vân vân. Nhưng mà nền kinh tế thị trường thì chúng ta nhất định phải nhớ cái mối quan hệ này nhé. Thế còn một cái ý cuối cùng ở đây đó là trường nó có, nhưng mà cái người tiêu dùng người ta không muốn tiêu dùng cái hàng hóa đấy, ví dụ tẩy chay chẳng hạn. Ví dụ gần đây có mấy cái vụ mà ví dụ mà các cái hãng hình như là có hãng Nike ấy, cái hãng mà sản xuất đồ thể thao ấy, ở Trung Quốc, đúng không? Nó gây ra một số các cái hiểu lầm và người Trung Quốc là quyết định tẩy chay. Cái ông mà gọi là đại diện của hãng Nike ở bên Trung Quốc ấy là một cái siêu sao ca nhạc gì đấy thì không nhớ tên, đứng lên tuyên bố là tẩy chay cái hàng này, và rất nhiều người fan hay là những người trên thị trường người ta hưởng ứng cái nhu cầu đó, cái gọi là cái tẩy chay đấy. Thế là chủ tịch của Nike tức là cũng đứng lên đăng đàn xin lỗi, đúng không? Báo chí cũng dùng beng nhất, tức là đây là cái lỗi nọ kia, nhận lỗi và sau đó là đưa ra cái chính sách tuyên bố là sản phẩm Nike là của Trung Quốc và vì Trung Quốc. Đấy, thì đấy là cái tác động của cái người bán và người mua đấy. Mặc dù là nhu cầu thị trường vẫn có, nhưng mà nền kinh tế thị trường ấy thì có nhiều người bán và có thể được chọn lựa có thể tẩy chay mặt hàng này hay không. Đó, thì các bạn thấy rõ cái mối quan hệ ở đây là nhu cầu và mối quan hệ giữa người mua và người bán. Thì đây, đối với nền kinh tế thị trường là như vậy. Thế còn đối với xây dựng nhé, mình nói một đoạn này ngắn gọn nữa thôi, là nói về xây dựng thì nó cũng tuân theo cái quy luật chung của nền kinh tế thị trường này nhé. Thế nhưng mà ở đây ấy, là chúng ta hiểu cái vấn đề giữa người mua và người bán ấy, nó khác biệt một chút. Là đối với nền kinh tế thị trường, đối với hàng hóa nói chung thì người mua với người bán thì thường cái độ phân cấp của nó nhỏ hơn. Tức là ví dụ một cái điện thoại thì cái ông mà mua điện thoại đấy là người sử dụng, là người mua rồi. Thế còn ông bán điện thoại là người bán, rất là dễ thấy, đúng không? Nhưng mà đối với sản phẩm của ngành xây dựng thì cái người mua và người bán nó đa dạng và nó mang tính chất là tương đối khác nhau. Ví dụ chủ đầu tư sẽ là người mua. Đấy. Trong trường hợp mà trong giai đoạn đầu tiên của dự án ấy, chủ đầu tư sẽ là người mua. Nhưng mà đến giai đoạn sau, chủ đầu tư xây xong cái công trình ấy rồi, đúng không? Và bán cho người sử dụng cái công trình đấy, ví dụ khách mua chung cư đấy, thì lúc đấy cái ông chủ đầu tư lại là trở thành người bán. Đó. Giai đoạn đầu thì chủ đầu tư là người mua bởi vì họ mua cái dịch vụ thiết kế của bên tư vấn này, họ mua dịch vụ thi công của bên nhà thầu, rồi là mua các dịch vụ khác của các bên để xây dựng công trình đấy. Thế về sau họ lại trở thành người bán. Đó. Thế còn trong bất động sản cũng vậy thôi. Cái việc người mua người bán này nó cũng rất là tương đối. Có khi thị trường chỉ toàn người bán với nhau, ông này mua của ông kia, xong rồi đội giá lên, mỗi ông muốn ăn một ít. Thế nó sinh ra cái trò bong bóng bất động sản là vì thế nhé. Thì các bạn thấy là báo nó nói đến những cái thị trường bất động sản nó bị bong bóng này, hay là những cái thị trường bất động sản bị đóng băng vân vân đấy. Thế vì chẳng có người mua, chỉ có toàn người bán với nhau, họ đẩy giá qua lại và khiến cho thị trường bị tăng giá lên. Đấy, thì đấy là
yếu tố người mua và người bán nó mang tính chất tương đối trong ngành xây dựng. Đó. Và thêm một cái nữa là sự can thiệp về nhà nước của cái chúng ta vừa nói là monopoly ấy, đó là cái sự can thiệp về chống độc quyền nhá. Thì đây là cái ý của thị trường. Cái phần này thì trong môn này thì không thi đâu, nhưng mà cung cấp cho các bạn một số kiến thức chung để nói về thị trường xây dựng thôi. Và chúng ta dùng những kiến thức này để phát triển cho những cái phần sau liên quan đến thầu, bởi vì là thầu thì liên quan đến môi trường cạnh tranh mà, thì đó là liên quan đến thị trường nhá. Thì đây là nội dung của cái phần này. Thì đây là chúng ta đã hết cái nội dung của chương số 1 rồi nhá. Các bạn có hỏi thêm gì không? Nhá, thì đấy là cái chương số 1 và mình tiếp cận theo cái cách là mình giảng một phần tiếng Anh và mình giải thích tiếng Việt. Nói chung là mình nói tiếng Việt cũng khá nhiều đúng không? Thế thì các bạn bây giờ các bạn muốn chương 2 và các chương tiếp theo ấy, chúng ta tiếp cận theo cái hướng là nhiều tiếng Anh hơn hay là nhiều tiếng Việt hơn? Đây là tham khảo thị trường đây. Nhiều tiếng Việt hơn ạ. Ok, nhiều tiếng Việt hơn. Đấy là Cái này vừa rồi. Tiếng Anh không ạ? Tiếng Anh ạ. Anh ạ. Mix cả hai được không ạ? Thì mình đang mix rồi đấy, nhưng mà mix theo kiểu của chương 1 này có ổn hay không? Thế Các bạn này có ổn hơn happy? đấy. Cái này được rồi. Như Ok. này hơn ạ. Giải thích nhiều tiếng. Như này hoặc thì nhiều tiếng Việt hơn cũng được. Ok. Rồi nhá, thế thì chúng ta sẽ tiếp cận theo cái cách đấy của chương sau nhá. Thì mình sẽ slide thì các bạn đã có hết trong tay rồi đúng không? Chúng ta cố gắng đọc trước đi, tra từ trước đi. Xong rồi đến phần đấy, tất nhiên là phần sau nó sẽ học về kiến thức chuyên môn nhiều hơn đấy, nó sẽ khó hơn một chút. Còn phần chương này thì mang tính chất giới thiệu thôi, thì nó có thể là các bạn sẽ hiểu hết rồi đúng không? Chương sau nhá, thì chúng ta tiếp cận theo cái hướng là các bạn đọc trước, và mình cũng sẽ giữ cái cách nói như thế này. Đầu tiên là sẽ có một số giới thiệu tiếng Anh, xong chúng ta trao đổi tiếng Anh trước, lấy ví dụ, phân tích. Sau cuối cùng là sẽ thêm một đoạn đế tiếng Việt vào để giải thích cho các bạn nào mà chưa hiểu nhá. Thì cách tiếp cận sẽ là như thế này. Rồi, cảm ơn các bạn. Chúng ta ngừng ở đây nhé. Các bạn trao đổi vừa rồi rất là nhiều cái buổi hôm nay đấy, thì chúng ta ghi vào mục chat ở đây. Mình sẽ tổng hợp. Rất nhiều bạn là mình bắt đầu quen tên, có Lâm này, có Khang này, có ai nữa.